Ngày 28 tháng 6 năm Mậu Dần, Đức Phạm hộ Pháp thuyết đạo tại Tòa Thánh, có giảng giải, tại sao thờ Tam Trấn oai nghiêm. Bởi Hạ Yêu Nôn cận mãn, nhân vật đổi dời, đạo đức nhân nghĩa luân lý can thường, đều bị lượng sống văn minh vật chất làm hư hoại. Tam giáo đã thất chân truyền, do nơi tay phàm canh cải thành ra dị đoan bất chánh, nên Đức Chí Tôn khai đại đạo là cơ quan chuyển thế, phục lại Thượng Yêu Nôn cho thuận theo lẽ tuần hoàn quy cổ. Ba vị Tam Trấn hiện nay đức hạnh hoàn toàn, đủ tư cách độ đời, rọi gương cho đoàn hậu tấn. Đức Lý Đại Tiên Trưởng, buổi còn tại thế, Ngài làm quan đời nhà Đường, danh lưu ngôn ngữ, đánh đuổi bình giặc bằng tinh thần, chẳng tốn lương thảo tướng binh, mà cả cơ nghiệp đặng hòa bình, bảo an thiên hạ. Tánh chất của Ngài không thích công danh phú quý, thường ưa vui thú cờ rượu thi ngâm, hưởng cảnh thanh nhàn non tiên động thánh. Ngài phế quan từ chức, mộ đạo tu hành, mới đắc quả vị đại tiên. Đây là buổi Hạ Yêu Nôn, chấn hưng Tam giáo, Đức Chí Tôn chọn Ngài cầm quyền nhất trấn oai nghiêm, thủ cơ truyền đạo, lập luật pháp, nghị định, chân truyền, công thưởng tội trừng, vô tư vô vị, chấp chưởng cơ quan, tạo thời cải thế, đương kim giáo tông đại đạo tam kỳ phổ độ, thay mặt cho tiên giáo. Đức Lý Thái Bạch là một vị đại tiên trưởng, vào hàng Phật vị, thọ lệnh Đức Chí Tôn làm đệ nhất trấn oai nghiêm cầm quyền tiên giáo thời tam kỳ phổ độ, kiêm nhiệm giáo tông đại đạo tam kỳ phổ độ, tức là giáo tông của đạo Cao Đài. Trong một kiếp giáng trần ở nước Trung Hoa, Ngài sanh năm 701 đời vua Võ Tắc Thiên, võ hoàng hậu của vua Đường Cao Tông, tại huyện Xương Minh đất Tây Thục. Ba mẹ của Ngài nằm mộng thấy sao Thái Bạch, tức sao Trường Canh hay Kim Tinh, rơi vào lòng bà, mà sanh ra Lý, nên đặt tên là Lý Thái Bạch, gọi tắt là Lý Bạch. Lý Bạch có dung nhan đẹp đẽ, cốt cách thanh kỳ, 10 tuổi, đã đọc được sách của Bách Gia Chư Tử, nhiều người khen là kỳ tài. Năm 15 tuổi, vừa học kiếm thuật vừa luyện văn chương, mở miệng thành thơ, ai nấy đều cho là tiên dưới thế, nên gọi là Lý Trích Tiên. Ngài thường đến Trúc Khê cùng với 5 vị là Khổng Sào Phủ, Hàng Chuẩn, Bùi Chính, Trương Thúc Minh, Đào Miện, tối ngày uống rượu ngâm thơ, mang tên là nhóm Trúc Khê Lục Dật. Đức Lý Thái Bạch lấy hiệu là Thanh Liên cư sĩ. Bản tánh thích thơ và rượu, chẳng thiết tha đến danh lợi quyền, chỉ mong du ngoạn khắp danh lam thắng cảnh. Năm 30 tuổi thành gia thất, nhưng vẫn ôm mộng hải hồ, nghe đồn quận Ô Trình đất Hồ Châu có thứ rượu tuyệt ngon, Ngài chặn quãng đường xa ngàn dặm, lần đến nơi, lên lầu gọi rượu uống tràn. Khi đó, Tư Mã Hồ Châu là Giả Diệp đi qua, nghe tiếng Lý Bạch ngâm thơ vang trên lầu, sai người hỏi xem ai, Lý Bạch liền đáp bằng 4 câu thơ. Thanh niên, cư sĩ, tiên trần giới. Quán rượu, 30, tuổi chẳng cầu. Tư Mã, Hồ Châu, sao khéo hỏi. Như Lai, Kim Túc, ấy thân sau. Giả Diệp nghe, giật mình hỏi. Có phải Lý Trích Tiên ở đất Thục đó chăng? Rồi Giả Diệp ân cần mời Lý Bạch về Tư Dinh đàm đạo, thơ rượu suốt 10 ngày, và thành thật khuyên. Lấy tài cao của Túc Hạ, thì đoạt bào tía đai xanh dễ như nhặt cọng cỏ, tại sao không đến Trường An dự khoa thi sắp tới? Nét mặt chán chường, Lý Bạch đáp. Triều chánh thối nát, kẻ khéo định, thì được chức lớn, người đút lót nhiều, thì được đậu cao, vì vậy, Bạch này lang thang bầu rượu túi thơ, tránh bực mình trước bọn khảo quan dốt nát, mà cứ làm ra ta đây là thần thánh, nhai đi nhai lại mấy chữ sáo của cổ nhân, đóng khung tư tưởng và tình cảm. Trong đáy giếng nông cạn mà cứ tưởng là mênh mông biển cả. Tiếc cho một tài năng quán thế mà chưa có chỗ dùng, Giả Diệp cũng ráng khuyên. Tuy thế, cái danh chói lọi của Túc Hạ ai mà không biết, cứ đến Trường An, lo gì không có người biết mình mà tiến cử. Lý Bạch rất cảm động với tấm chân tình của Giả Diệp, bèn từ Giả đi Trường An. Lý Bạch đến cung Tử Cực du ngoạn, thì gặp Hạ Tri Chương, quan Hàn Lâm học sĩ trong triều. Khi xưng tên họ, thì cả hai đều mộ danh nhau. Hạ Tri Chương rước Lý Bạch về nhà kết làm anh em, thù tạc tương đắc. Khoa thi sắp mở,
Hạ Tri Chương bảo Lý Bạch. Mùa xuân năm nay mở khoa thi, quan chủ khảo Nam tỉnh là Thái sư Dương Quốc Trung, anh ruột của Dương Quý Phi, giám sát là quan thái úy Cao Lực Sĩ, đó là một bọn tham ô điển hình của thời đại. Hiền đệ không có vàng bạc để đút lót, lại không chịu cúi lòn bọn tiểu nhân, thì làm thế nào đạt được mục đích? Mặc dầu văn tài của hiền đệ xuất chúng, tôi có quen biết hai người ấy, để tôi viết một bức thơ tiến cử hiền đệ, may ra họ nể tình tôi, mà để cho hiền đệ có dịp thi thú sở học bình sanh của mình. Dương Quốc Trung xem thơ của Hạ Tri Chương liền nói với Cao Lực Sĩ. Không biết Hạ Tri Chương nợ Lý Bạch bao nhiêu vàng bạc, mà lại viết thơ suông cho bọn mình, thực cái bọn thi nhân mơ mộng ấy không hiểu gì về nhân tình thế sự. Đến ngày nhập trường thi, cứ thấy quyển nào đề tên Lý Bạch là đánh hỏng, chẳng cần biết văn hay văn dở. Đến ngày thi, quan chủ khảo ra đề, Lý Bạch xem qua, liền vẫy bút là xong bài, đem lên nộp. Dương Quốc Trung tiếp lấy xem, thấy đề tên là Lý Thái Bạch, liền loạn bút xong ngang dọc, đánh rớt ngay không thương tiếc, lại còn bị mặt Lý Thái Bạch. Hạng thí sinh này chỉ đáng mài mực hầu người. Cao Lực Sĩ lại a vua thêm. Thứ văn chương bả mía ấy chỉ đáng tháo giày xỏ tất cho người. Hai người nói xong truyền lính tống cổ Lý Bạch ra khỏi trường thi. Lý Bạch rất phẫn uất, về nhà phàn nàn với Hạ Tri Chương, và thề rằng, nếu sau này đắc chí sẽ bắt Thái sư Dương Quốc Trung mài mực, Thái úy Cao Lực Sĩ tháo giày, thì mới hả dạ. Hạ Tri Chương rất ân hận, vì chẳng những không giúp được Lý Bạch, mà còn làm cho hai tên tham quan nghi ngờ, mà xử nhục Lý Bạch, nên hết lời an ủi khuyên lơn. Từ đó, Hạ Tri Chương không đá động gì tới việc thi cử, sợ khơi dậy nỗi phẫn uất của Lý Bạch, hai người cứ uống rượu ngâm thi làm vui. Thời gian thấm thoát trôi qua, bỗng một hôm có sứ thần phiên quốc đưa thư đến triều đình, vua Đường Huyền Tôn, thường gọi là Đường Minh Hoàng, sai Hạ Tri Chương nhận quốc thư, và tiếp đãi sứ giả. Khi mở quốc thư ra đọc, thì không một ai biết đọc một chữ nào cả. Vua Đường triệu tập toàn thể các đại học sĩ và triều thần, để xem ai biết được thứ chữ phiên đó. Cả triều thần đều nín lặng. Vua Đường Huyền Tôn nổi giận phán. Trong triều có bao nhiêu người bản vàng bia đá, mang lộc nước ơn vua, mà không ai biết tỏ lòng trung, khi lâm đại sự. Chẳng lẽ bằng này cẩm bào hoa hốt, mà không có lấy một người học rộng biết nhiều, để gánh vác cùng trẫm hay sao? Lá thơ này không đọc được, thì biết phúc đáp ra sao? Đến nỗi bị phiên bang chê cười sỉ nhục, thì trẫm còn dùng các khanh để làm gì? Hạn cho 6 ngày. Nếu không tìm ra người nào đọc được phiên thư, thì trẫm sẽ cách chức hết thảy, đuổi tuốt về vườn. Thánh chỉ ban ra, các quan đứng lặng như phỏng đá, mặt mày tái mét, nhìn nhau ngơ ngác. Hạ Tri Chương làm quan Hàn Lâm học sĩ trở về dinh, mặt mày buồn bã, kể lại cho Lý Bạch nghe mọi việc vừa mới xảy ra ở triều đình. Lý Bạch nghe xong, thủng thỉnh nói. Nếu khoa thi trước, Bạch này không bị bọn Dương Quốc Trung và Cao Lực Sĩ làm nhục đánh hỏng, thì triều đình hôm nay đâu bị cái nhục này. Nghe vậy, Hạ Tri Chương mừng quýnh hỏi lại. Hiền đệ đọc được chữ phiên đó hả? Lý Bạch hững hờ đáp. Đâu có gì khó, đệ đã biết thứ chữ phiên ấy từ nhỏ. Hôm sau, Hạ Tri Chương đi chầu thật sớm, đợi 3 hồi chuông cảnh dương, và trống long phun xong, Đường Minh Hoàng ra ngự điện, Hàn Lâm học sĩ Hạ Tri Chương liền bước ra quỳ tâu. Muôn tâu thánh thượng, hiện ở nhà thần có một người bạn tên là Lý Thái Bạch, học rộng biết nhiều, có thể đọc được phiên thư, xin bệ hạ triệu đến. Minh Hoàng chuẩn tấu, sai sứ đến phụ triệu Lý Bạch. Lý Bạch gửi lời sứ giả về tâu, thần là kẻ áo vải phương xa, kém tài kém đức, đâu dám phụng chiếu. Sứ về triều tâu lại, nhà vua hỏi Hạ Tri Chương. Lý Bạch không phụng chiếu, không hiểu ý tứ ra sao. Hạ Tri Chương tâu bày. Tâu bệ hạ, chắc Lý Bạch nhớ cái nhục năm trước trong trường thi, bị khảo quan không xem bài, mà đánh hỏng, đuổi ra khỏi trường. Nay áo vải vào triều, cái hận năm xưa vẫn còn đè nặng trong lòng con người tài hoa tuyệt thế ấy, xin bệ hạ rộng ban cho y tất y sẽ phụng chiếu.
Đường Minh Hoàng liền khâm tứ cho Lý Thái Bạch tiến sĩ cập đệ, ban cho bào tí đai vàng, hốt ngà, mạo gấm, để Lý Bạch vào chầu cho vẻ vang, rồi sai Hạ Tri Chương mang chiếu chỉ và đồ gia ban về cho Lý Bạch. Lý Bạch vâng lời, mặc triều phục vào, đi cùng Hạ Tri Chương vào chầu vua Đường, và tạ ơn thiên tử. Đường Minh Hoàng nhìn thấy Lý Bạch có phong độ khác phàm, như thần tiên giáng thế, nên có lòng yêu trọng, dù rằng này có thư nước phiên gửi đến, quân thần không ai hiểu được, nên đặt Triệu Khanh vào để đọc thư, và trả lời cùng phiên quốc. Nói rồi sai thị thần đem thư giao cho Lý Bạch. Lý Bạch mở thư ra, cao giọng đọc trước triều đình thật lưu loát. Đại ý vua buộc Hải đòi vua Đường dân nạp nước Cao Ly, nếu không thì chúng khởi binh đánh chiếm. Minh Hoàng nghe xong cả sợ, hỏi văn võ triều thần. Các quan có kế chi để chế ngự phiên quốc? Hạ Tri Chương liền tâu, xin hỏi Lý Bạch, may ra có diệu kế đối phó với phiên bang. Lý Bạch liền tâu. Việc này có đáng gì để thánh thượng lo âu, ngày mai, xin triệu sứ phiên vào triều, thần sẽ đối phiên sứ mà viết thơ phúc đáp theo tự tích của người phiên. Trong thư tỏ rõ sức mạnh của thiên triều, đồng thời sỉ nhục chúng, rồi phủ dụ chúng, để bắt chúng phải phục tùng. Đường Minh Hoàng nghe vậy rất hài lòng, thấy rõ tài năng của Lý Bạch, liền phong Lý Bạch làm Hàn Lâm học sĩ, lại ban yến tại Điện Kim Loan, truyền Lý Bạch được tự do chè chén, không cần bó buộc lễ nghi. Lý Bạch vui say thả cửa, say túy lúy, nhà vua phải bảo nội thị đỡ Lý Bạch vào nằm ở thiên điện. Đầu canh năm hôm sau, Lý Bạch vẫn còn say, ngủ ly bì, Minh Hoàng thăng điện, truyền nội thị bắt ngự trù nấu canh cá chua giả rượu, đem đến để ban cho Lý Bạch. Minh Hoàng chính tay trao đến cho Lý Bạch dùng, Bạch tạ ơn vua, dùng xong cảm thấy hết say, tinh thần sảng khoái. Lát sau, sứ thần vào chầu, Lý Bạch tay cầm phiên thư, đứng cạnh ngự tọa, cao giọng đọc hết lá thư, không nhầm một chữ, phiên sứ thất kinh. Lý Bạch thay lời vua, dụ rằng, nhà ngươi là sứ của một nước nhỏ, dám vô lễ với thiên triều, thánh thượng lượng bể bao dung, không nỡ hỏi tội, sẽ có chiếu xuống phúc đáp cho vua nước ngươi, biết đâu là phải, biết đâu là quấy, nhà ngươi cứ ở đó mà đợi lệnh. Minh Hoàng truyền đặt văn kỵ thất bảo cạnh ngự tọa, ban cho Lý Bạch cẩm đôn ngồi cạnh vua, để thảo chiếu. Lý Bạch tâu. Thần có một lời tâu, xin bệ hạ xá tội cuồng vọng. Đường Minh Hoàng liền chuẩn hứa. Khanh cứ tâu bày, dù có lầm lỗi, trẫm cũng không bắt tội. Lý Bạch phấn khởi tâu xin. Trước thần vào thi bị Thái sư Dương Quốc Trung và Thái úy Cao Lực Sĩ xua đuổi. Nay thấy hai người ấy tại triều, văn khí của thần bị bế tắc, vậy cúi xin bệ hạ sai Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy tháo giày, để thần được hùng tâm phấn khởi, mà thảo chiếu thư làm cho phiên vương phải bội phục, mà triều cống. Minh Hoàng đã lỡ hứa, không làm sao được, đành phải chiều ý Lý Bạch, thế là Lý Bạch trả được cái hận năm xưa, trong lòng rất hả hê khoái chí nhất đời, ngạo nghễ ngồi trên cẩm đôn. Nhưng Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy cởi giày, vẫy mặt múa bút, loáng một chốc đã xong tờ chiếu, dâng lên long án. Minh Hoàng thấy chữ viết trong tờ chiếu không khác chi phiên thư, tuy miệng không nói ra, nhưng trong bụng rất bằng lòng nghĩ rằng, con người tài hoa uyên bác đến bậc này, dù bắt Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy tháo giày, cũng không trách trẫm được, rồi truyền Lý Bạch đọc chiếu cho phiên sứ nghe. Minh Hoàng nghe đọc, văn chương trác tuyệt, ý tứ tân kỳ, tô điểm thiên triều, hạ thị phiên quốc, hùng tâm đậm lược, lấy làm vui sướng, truyền nội thị giao chiếu cho phiên sứ. Phiên sứ nhận chiếu rất kinh sợ, không dám hó hé một lời, cúi đầu lại tạ, lặng lẽ rút lui. Hàn Lâm Hạ Tri Chương đưa tiện sứ phiên ra khỏi triều, phiên sứ hỏi. Quan thảo chiếu là hạng người nào, mà khiến Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy tháo giày? Hạ Tri Chương liền đáp. Người ấy họ Lý, tên là Thái Bạch, làm quan Hàn Lâm đại học sĩ, là một vị tiên thượng giới giáng trần, để giúp thánh triều. Thái sư và Thái úy bất quá chỉ là kẻ hiền ở thế gian, tất phải phụng sự bậc thần tiên ở thượng giới,
Phiên sứ ghi nhớ mọi điều, trở về phiên bang, mà tâu trình các việc, phiên vương nghe sứ trở về tâu rõ các việc, rồi mở thư ra xem, thì càng thêm sợ hãi. Thiên triều có thần tiên xuống giúp, thì bao nhiêu vọng tưởng đều tiêu tan hết, bèn truyền viết biểu xưng thần, 5 năm xin triều cống. Nhờ đó mà Minh Hoàng rất quý trọng Lý Bạch, ban cho Lý Bạch nhiều bạc vàng châu báu, nhưng Lý Bạch đều dửng dưng từ chối. Bạc vàng châu báu không phải là sở nguyện của hạ thần, xin thánh thượng cho làm vua ưu học sĩ, du ngoạn, thi tửu một bầu, nghênh ngang vui thú. Đường Minh Hoàng biết Lý Bạch là người thanh cao, không dám cưỡng ép, từ đó, vua thường ban yến, giữ Lý Bạch ngủ lại Long Điện để bàn việc chính sự trong nước. Một ngày kia, Lý Bạch cởi ngựa dạo chơi nơi đường phố Trường An, bỗng thấy một bọn đao phủ dẫn chiếc tù xa, hỏi ra mới biết viên tướng chịu tội là Quách Tử Nghi ở Tinh Châu. Lý Bạch biết họ Quách là một vị tướng tài ba, cần phải cứu nạn, liền chạy đến dặn bọn đao phủ tạm dừng sự quyết, chờ Lý Bạch vào triều trần tấu. Lý Bạch liền bay ngựa vào triều, yết kiến Minh Hoàng, cầu xin một đạo chỉ ân xá, rồi lại bay ngựa trở lại pháp trường, tuyên đọc chiếu ân xá Quách Tử Nghi và khuyến nhủ nên ráng sức đái công chuộc tội. Tử Nghi lại tạ ơn cứu mạng, rồi hỏi họ tên, được biết người vừa cứu mình là Lý Bạch. Dương Quý Phi là em ruột của Dương Thái Sư, thấy Minh Hoàng quá yêu mến Lý Bạch, thì đem lòng ghen ghét, thường tâu vua chê bai Lý Bạch kiêu ngạo, không giữ đúng lễ quân thần. Nghe Dương Quý Phi nói vậy, Đường Minh Hoàng không triệu Lý Bạch vào cung yến tiệc, mà cũng không giữ lại trong cung để bàn việc nước. Lý Bạch thấy vậy biết ngay rằng bọn Dương Quốc Trung và Cao Lực Sĩ Hiệp cùng Dương Quý Phi gièm pha với vua để tìm cách báo thù Lý Bạch. Mấy lần Lý Bạch tâu vua xin đi du ngoạn, nhưng vua Đường vẫn giữ lại không cho đi. Lý Bạch chỉ biết cùng 7 người bạn thân cùng nhau thơ rượu, chén tạc chén thù, ngâm thơ đàn hát, vui thú tháng ngày. Nội danh là ẩm trung bát tiên, gồm Lý Bạch, Hạ Tri Chương, Lý Thích Chi, Nhữ Vương Dương Tiến, Thôi Tông Chi, Tô Tấn, Trân Húc và Tiêu Toại. Một ngày kia, Đường Minh Hoàng triệu Lý Bạch vào cung để phóng thích con Phượng Hoàng về nơi cỏ nội mây ngàn, non xanh nước biếc. Trẫm thấy Khanh tánh tình cao khiết, không thích ràng buộc chốn quan trường, nên trẫm tạm cho Khanh về quê vui thú. Khanh có cần thứ gì, trẫm sẽ ban cấp. Lý Bạch liền quỳ tâu. Tâu bệ hạ, thần cảm đội ơn đức của bệ hạ, thần không cần gì ngoài một ít tiền để mua rượu, thơ rượu là nguyện vọng. Đường Minh Hoàng liền ban cho Lý Bạch một tấm kim bài, trên đó khắc chữ Ngự Phê vào một mặt. Lý Bạch là thiên hạ vua ưu học sĩ, đến đâu uống rượu, thì công khố phải chi tiền, phủ cấp 1000 quan, huyện cấp 500, văn võ quân dân ai thất kính sẽ bị khép tội không tuân chiếu. Nhà vua lại ban cho 1000 lạng vàng, bao gấm đai ngọc, yên vàng ngựa quý, và 12 người tùy tùng theo hầu Lý Bạch. Lý Bạch tạ ơn ông vua tri kỷ, rồi từ tạ. Minh Hoàng thân cắm 2 đóa hoa vàng lên mũ của Lý Bạch, thân tiễn 3 chung ngự tửu, truyền nội thị đỡ Lý Bạch lên ngựa ngay trước ngai vàng, để đi ra khỏi triều muôn. Đó là một ân huệ chưa từng có của thời phong kiến. Đường Minh Hoàng bùi ngùi trông theo bóng của Lý Bạch đến khuất mới lui vào trong nội điện. Trăm quan đưa rượu tiễn hành đến ngoài 10 dặm, Hạ Tri Chương và 6 bạn nữa đưa tiễn rượu thơ đến ngoài 100 dặm, viết mấy trăm bài thi, đưa tiễn suốt 3 ngày, mà vẫn chưa nỡ dứt tình tri kỷ. Hạ Tri Chương là người buồn nhất vì yêu Lý Bạch nhất. Khi Lý Bạch về đến đất Thục, bạn bè quan viên, hay tin, đều đến thăm, thơ rượu sướng họa vui say, Hứa phu nhân đón Lý Bạch, hân hoan núi lại khúc cầm đài của gia nhân và danh sĩ. Sau nửa năm sống ở quê nhà, Lý Bạch lại động lòng bốn phương, liền nói với vợ là muốn đi du ngoạn sơn thủy. Hứa phu nhân rất buồn thảm, đau đớn nỗi chia ly, nhưng phải cố làm vui để tiễn chàng thi sĩ. Lần này, Lý Bạch không xin sang trào phục, mà giả trang theo hàng nho sĩ nghèo, dắt theo một đứa tiểu đồng, cởi một con lừa tai vĩnh để nghe thơ rượu ngâm vịnh dọc đường. Ngày kia đi đến huyện Hoa Âm,
dân chúng than thở quan huyện hà khắc nhũng làm thối nát. Lý Bạch có ý cảnh tỉnh quan huyện, liền cho lừa nghênh ngang thẳng vào huyện đường, vói tay đánh 3 hồi trống, làm như không biết có huyện quan đang xét việc trên công đường. Huyện quan nghe trống, nhìn ra thấy một người đang cởi lừa, thì giận lắm, sai lính lệ ra lôi cổ tống giam vào ngục, và bắt khai cung. Một quan sai quăng giấy bút vào cho Lý Bạch khai, nếu không sẽ đánh cho một trận. Lý Bạch cười, lượm giấy bút viết luôn, người khai cung là Lý Bạch, quê ở Cẩm Châu, Hàn Lâm học sĩ. Sai rượu thảo hồi thơ, sứ phiên sở thất phách, Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy cô giày, Kim Loan làm điện ngũ, thanh danh khét 4 phương, trước sân rồng lên ngựa, giữa huyện Hoa Âm. Các ngươi là thứ gì mà không cho ta cởi lừa? Một quan xem xong, hồn bay phách rụng, khấu đầu lại Lý Bạch như thế sao, cầu xin tha tội. Lý Bạch cười bảo, việc này không can gì đến ngươi, hãy gọi quan huyện tới đây nói rằng ta phụng chỉ tra xét tội tham nhũng của bọn ngươi. Một quan vội vàng mang tờ cung lên quan huyện, thuật lại lời Lý Bạch, tri huyện hoảng sợ hết vía, chạy bay vào ngục, lại van Lý Bạch, thỉnh Lý Bạch lên công đường, để được nghe lời giáo huấn. Chờ các quan hành lễ xong, Lý Bạch móc kim bài của vua ban cho đặt lên bàn, cho các quan trong huyện xem, rồi phủ dụ. Lũ các ngươi ăn lộc nước, chịu ơn vua, tại sao còn vơ vét tài sản của dân? Nếu không hối cải, ta theo kim bài, mà xử đoán, các ngươi sẽ bị xử trảm cả lũ. Quan huyện lại như thế sao, nhận tội và xin khoan dung, hứa trở thành một vị quan thanh liêm gương mẫu. Tin này đồn đại ra khắp nơi, các quan địa phương khác đều tin là vua Huyền Tôn sai Lý Bạch đi các nơi tuần sát các quan, thăm hỏi dân tình, nên đều lo sợ, không dám làm điều bạo ngược với dân chúng. Nói về giặc An Lộc Sơn nổi lên đánh vào kinh đô làm vua Đường Huyền Tôn phải bỏ chạy vào đất Thục, còn thái tử Lý Hanh được quần thần thuyết phục ở lại chiêu tập binh mã đánh lại An Lộc Sơn. Thái tử đến Linh Vũ rồi đưa hịch đi khắp nơi, thu thập những người trung nghĩa, tích thảo đồn nương, chuẩn bị phản công An Lộc Sơn. Các quan đồng tâu xin thái tử lên ngôi hoàng đế. Thái tử bằng lòng, lên ngôi tại Linh Vũ, lấy hiệu là Túc Tôn, niên hiệu Chí Đức, tôn vua Huyền Tôn làm thái thượng hoàng, tất cả các quan đều được thăng trật. Túc Tôn định dân biểu cho Huyền Tôn, thì chiếu của vua Huyền Tôn vừa tới, phong thái tử làm đại nguyên soái, cầm binh đánh dẹp giặc An Lộc Sơn. Cuộc lên ngôi của Túc Tôn, khi chưa có chiếu chỉ của vua cha bị nhiều người cho là bất hợp pháp, có nhà nho lại nói, nhân lúc khốn đốn, còn cướp ngôi cha. Lúc đó, Vĩnh Vương Lý Lân, em của thái tử Lý Hanh, đang trấn ở Giang Lăng thấy vậy không phục, nói rằng, thái tử tự ý lên ngôi khi chưa có chiếu chỉ của phụ hoàng, thì ta đây cũng có quyền lên ngôi, cả vùng Giang Lăng rộng lớn và trù phú thế này, sao ta không mưu lấy nghiệp riêng. Nói rồi, Lý Lân lên ngôi làm vua ở Giang Lăng, lập triều đình riêng, mở cửa chiêu hiền đại sĩ. Nghe tin Lý Bạch là danh sĩ đang ẩn cư tại Lư Sơn, Lý Lân cho sứ giả đến mời. Lý Bạch nói, ta đã được vua Huyền Tôn phong làm Hàn Lâm đại học sĩ, Dương Thái sư mài mực, Cao Thái úy cô giày cho ta, say rượu ngủ tại Kim Loan Điện, lên ngựa trước ngai vàng, đi uống rượu, thì quan phủ, huyện phải trả tiền, danh vọng đến thế mà ta còn không màng, huống chi ra làm mưu thần cho một tên phản loạn triều đình. Nói xong, Lý Bạch đuổi sứ giả về. Lý Lân liền cho quân lính đến bắt cóc Lý Bạch đưa về Giang Lăng, chiêu dụ nhiều lần, nhưng Lý Bạch nhất định thà chịu chết chớ không nhận làm quan cho Lý Lân. Lý Lân tức giận, đem Lý Bạch giam vào ngục Tần Dương. Vua Túc Tôn, dẹp yên được giặc An Lộc Sơn, liền sai Hoài Nam tiết độ sứ Cao Thích và phó sứ Lý Thành Vũ kéo quân đi hỏi tội Lý Lân ở Giang Lăng. Vĩnh Vương Lý Lân đại bại, nên phải tự tử. Còn Lý Bạch ở trong nhà ngục Tần Dương bị bắt giải về triều. Vua Túc Tôn định xử tội Lý Bạch, thì phó soái Quách Tử Nghi vội viết điệu tâu rằng, Lý Bạch là đại tài tử, lại là người có phẩm cách tuyệt vời. Xưa Thượng Hoàng từng ban yến mời Lý học sĩ ra làm quan,
mấy lần Lý Bạch đều từ chối. Nay Lý Lân tím xưng, cho người đi bắt Lý học sĩ ép buộc làm quan, nhưng Lý học sĩ cương quyết từ chối, nên bị Lý Lân bắt giam tại Tần Dương. Thần nguyện đem tánh mạng của dòng họ nhà Thần trên 100 người ra, để bảo đảm việc này, xin bệ hạ đừng giết oan một người tài giỏi và trung hậu như Lý học sĩ. Vua Túc Tôn cho Pháp Ti tra xét, thì quả đúng như lời tâu của Quách Tử Nghi, nên Túc Tôn tha cho Lý Bạch. Sau đó, vua Túc Tôn đi rước Thái Thượng Hoàng Đường Huyền Tôn nơi đất Thục trở về kinh đô Tràng An. Thượng Hoàng nói với Túc Tôn: hai tướng Quách Tử Nghi và Lý Quang Bật đều có công lớn, nhưng công của Quách thì lớn hơn Lý nhiều. Việc thất bại vừa rồi không phải lỗi của Quách Tử Nghi, mà bởi Quách Tử Nghi không được trọn quyền quyết định. Túc Tôn vâng mệnh, nên về sau phong thưởng cho Lý Quang Bật làm Thái úy Trung thư lệnh, còn Quách Tử Nghi làm Phàn Dương Vương. Nhân đó, Thượng Hoàng nói: bây giờ, mới biết Lý Bạch có con mắt tinh đời, chỉ có anh hùng mới biết anh hùng. Nếu Lý Bạch không cứu Quách Tử Nghi lúc đó, thì ai cứu được nhà Đường buổi nay? Nói đúng hơn là Lý Bạch đã cứu nhà Đường ta đó. Vua Túc Tôn nghe Thượng Hoàng nói thế, thì lấy làm ân hận, vì đã đối xử không tốt với Lý Bạch. Sau vụ Lý Lân, Lý Bạch càng chán nản sự đời. Từ đó, Lý Bạch thả một lá thuyền cùng bầu rượu túi thơ, du ngoạn động Đình Hồ. Một đêm trăng sáng tuyệt vời, thuyền đến ven sông Thái Trạch, khung cảnh huyền ảo. Lý Bạch ngồi lặng đầu thuyền, nhấp chén men say, hồn lân lân như bay bổng. Từ không trung có tiếng nhạc đưa đến, một con cá kình lớn nổi lên, tiên đồng hiện ra giữa trời, cầm phướng đến trước Lý Bạch, thưa: phụng lệnh thượng đế, xin rước tinh quân trở về ngôi cũ. Quan địa phương dân biểu về triều, báo cáo sự việc Lý Thái Bạch thoát trần về tiên. Năm đó là năm 762, Lý Thái Bạch thọ 61 tuổi, vua Đường Túc Tôn dạy lập đền thờ tại bờ sông Đề, là Lý Trích Tiên Từ, ghi ngày kỷ niệm thoát trần, hàng năm cúng tế. Đức Lý Thái Bạch có giáng cơ cho một bài thi tóm tắt cuộc đời của ngài như sau. Đêm Noel, 1925, trong Thánh ngôn hiệp tuyển có trích như sau. Đường trào, hạ thế, hưởng tam quan. Chẳng vị, công danh, chỉ hưởng nhàn. Ly rượu, trăm thi, lời vẫn nhắc. Tánh tiên, muôn kiếp, vốn chưa tàn. Bột bầu, phong nguyệt, say ngơ ngáo. Đầy túi, thi văn, đổ chứa chan. Bồng đảo, còn mơ, khi bút múa. Tạ lòng, thế sự vẽ, gian sang. Đức Lý Thái Bạch giáng cơ cho biết quyền hành của ngài, mà Đức Chí Tôn đã giao trong đại đạo Tam Kỳ phổ độ qua bài thơ sau đây. Ánh thái cực, biến sanh, thái bạch. Hiện kim tinh, trọng trách, linh tiêu. Quyền năng, vong thuở, thiên triều. Càn khôn thế giới dắt diều tinh quân. Tinh quân, thọ sắc, thuở phong thần. Cho đến, nương triều, mới biến thân. Thái bạch, kim tinh, đang trị thế. Trường canh, trích tử, đến thăm trần. Động đình, thi rượu, đông muôn đấu. Bồng đảo, câu tiên, nắm một cần. Vân lệnh, ngọc hư, nay xuống thế. Tam kỳ, độ rỗi, các nguyên nhân. Đức Quan Âm Bồ Tát, buổi còn sanh tiền, giữ trọn câu trung trinh tiết liệt. Bộ đạo đức, chẳng mến cuộc phú quý vinh huê, đủ nghị lực. Trọn tâm trải qua nhiều hoàn cảnh khổ sở truân chuyên mà chí tu hành không đổi, bà mới đoạt thành phẩm vị nữ Phật Tông Quan Âm Bồ Tát. Kỳ phổ độ thứ ba này, thừa lệnh Đức Chí Tôn cùng Diêu Trì Phật Mẫu, cầm quyền nhị trấn oai nghiêm, thay mặt thích giáo, rọi gương bác ái từ bi, tế độ đoàn nữ phái. Quan có nghĩa là quan sát, xem xét, cũng có nghĩa là nghe biết, thế là đời, là cõi trần, âm là tiếng nói, âm thanh. Quan Thế Âm Bồ Tát là một vị Bồ Tát nhận biết được tiếng kêu cứu của chúng sanh nơi cõi trần, Ngài liền hiện đến để cứu khổ cứu nạn cho chúng sanh. Do đó, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát còn được gọi là Tâm Thinh Cứu Khổ Cứu Nạn Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Từ Đại Bi Quảng Đại Linh Quan Thế Âm Bồ Tát, hay gọi vắt tắt là Quan Âm Bồ Tát hay Quan Âm Như Lai.
Ngài là một vị nữ Phật, nhưng còn mang danh hiệu Bồ Tát là vì Ngài còn nhiệm vụ cứu độ chúng sanh. Phật giáo Tây Tạng gọi Ngài là Quán Thế Âm Phật, là vị Phật Nam, hộ trợ xứ Tây Tạng. Người Tây Tạng đều tin rằng, chính Ngài chuyển hóa vào thân Đức Vua Đạt Lai Lạt Ma cai trị xứ Tây Tạng, nên dân Tây Tạng xem Đức Đạt Lai Lạt Ma là vị Phật sống của họ. Đức Quan Thế Âm Bồ Tát có một hiện thân, gồm 11 cái mặt, 1.000 cánh tay, 1.000 con mắt, có 108 hồng danh. Ngài ngự tại đền Potala, nơi kinh đô xứ Lhasa, Tây Tạng. Ở Trung Hoa và Việt Nam, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát là vị nữ Phật do hai truyện tích, Quan Âm Thị Kính và Quan Âm Diệu Thiện. Bất cứ hạng nào trong chúng sanh, khi bị lâm nguy tánh mạng, như gặp phải tai nạn lửa cháy, tai nạn chìm tàu, bị cướp hãm hại, bị tra khảo, tù đầy oan ức, v.v. Nếu thành tâm niệm danh hiệu của Ngài để cầu cứu, thì Ngài liền hiện đến mà cứu giúp cho tai qua nạn khỏi. Trong đạo Cao Đài, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát là vị nữ Phật, đại diện Đức Phật Thích Ca, lãnh lệnh Đức Chí Tôn làm đệ nhị trấn Oai Nghiêm, cầm quyền Phật giáo trong đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Trên tấm diêm phía trước Bát Quái Đài tòa thánh, tượng của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát ngự trên tòa sen, gần bìa phía tay mặt của Đức Lão Tử, thuộc bên nữ phái. Trong luật tam thể, Bát Nương có giảng cơ dạy rằng, dưới quyền của Phật Mẫu có Cửu Tiên Nương trông nom về cơ giáo hóa cho vạn linh. Còn ngoài ra có hàng hà sa số Phật trông nom về cơ phổ độ, mà Quan Thế Âm Bồ Tát là đấng cầm đầu. Quan Thế Âm Bồ Tát ngự tại cung Nam Hải, ở An Nhàn Động, còn cung Diêu Trì thì ở tại Tào Hóa Thiên. Theo các kinh sách truyền lại, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát có 33 kiếp giáng trần, khi thì làm nam nhi, khi thì làm thiếu nữ, khi thì giáng sanh vào nơi cao sang quyền quý, khi thì vào nơi bần cùng nghèo khổ, khi thì làm đạo sĩ, khi thì làm tỳ kheo, vân vân. Có 2 kiếp giáng trần làm phụ nữ của Ngài được người đời truyền tụng, đó là kiếp thứ 10, Ngài giáng trần làm nàng thị kính ở nước Cao Ly, Triều Tiên, tu hành đắc đạo, gọi là Quan Âm Thị Kính, và kiếp giáng trần sau chót ở nước Ấn Độ là công chúa Diệu Thiện, cũng tu hành đắc đạo tại Phổ Đà Sơn ở Nam Hải, nên gọi là Quan Âm Diệu Thiện. Sau đây xin ghi lại 2 sự tích nổi tiếng này. Sự tích 1, Quan Âm Thị Kính. Đức Quan Thế Âm Bồ Tát đã đầu thai xuống trần tu hành được 9 kiếp rồi, đến kiếp thứ 10, Ngài giáng sanh vào nhà họ Mãn ở nước Cao Ly. 2 ông bà họ Mãn đã lớn tuổi rồi, nhà lại giàu có, nhưng chưa có con. Ngày kia, 2 vợ chồng lên chùa cầu tự, sau đó có thai và sanh được một gái, dung nhi đẹp đẽ, tướng mạo đoan trang, đặt tên là Thị Kính. Khi nàng Thị Kính đến tuổi cập kê, gần đó có chàng thiện sĩ, con nhà họ Sùng, cậy mai mối đến hỏi cưới Thị Kính. Vợ chồng Mạn ông thấy phải đôi vừa lứa, nên bằng lòng gả Thị Kính cho thiện sĩ. Nàng Thị Kính rất buồn bã, vì phải về ở nơi nhà chồng, không ai săn sóc cha mẹ nàng an ủi, cha mẹ sanh con gái đến tuổi khôn lớn gả chồng, làm đẹp mày đẹp mặt cho cha mẹ là đủ rồi. Vả lại, nhà bên chồng của con cũng ở gần đây, thì sự thăm viếng cũng thuận tiện. Từ khi về nhà chồng, nàng Thị Kính giữ một mực tôn kính, phụng sự nhà chồng, trong ấm ngoài êm, ai nấy đều khen ngợi. Một ngày kia, nàng đang ngồi may vá, chàng thiện sĩ đọc sách mỏi mệt, đến gần chỗ nàng ngồi may, nằm nghỉ và ngủ quên. Nàng thấy nơi càm chồng có một sợi trâu bất lợi, nên sẵn cầm dao nhíp nơi tay, nàng đưa dao cắt đứt. Bỗng chàng thiện sĩ giật mình thức dậy, thấy vợ đang cầm dao đưa ngay vào cổ mình, vụt la hoảng, vợ tôi muốn giết tôi. Trong nhà vợ lỡ, cha mẹ chồng chạy ra gặng hỏi, nàng cứ tình thiệt trình bày, không ngờ cha mẹ chồng quá nghiêm khắc, bắt tội nàng mưu giết chồng, buộc thiện sĩ phải làm tờ thui vợ, rồi cho mời Mạn ông tới, để lãnh con gái về. Nàng Thị Kính phải mang mối hàm oan, đành lại từ cha mẹ chồng, theo Mạn ông trở về nhà. Nàng buồn bã muôn phần, một là buồn cho số phận xui xẻo, hai là buồn cho cha mẹ phải mang điều phiền não.
Nàng than rằng, nếu nàng có anh em đông, thì nàng đành quyên sinh để khỏi mang tiếng nhơ như thế, nhưng vì nàng là con một, nên nàng không dám hủy mình, sợ mang tội bất hiếu, mà ở như thế này thì cũng rất khổ tâm, cho nên nàng quyết định xuất gia, lo tu hành cho đắc đạo, rồi sẽ trở về độ cha mẹ. Nàng lén cải trang thành một nam tử, rồi bỏ nhà trốn đi, đến một ngôi chùa nọ, thì gặp sư cụ đang thuyết pháp, nàng thấy sư cụ là bậc chân tu, nên xin sư cụ cho thọ pháp quy y. Sư cụ gạn hỏi nhiều lần, vì sư cụ thấy trang thiếu niên này còn trẻ quá, mà sao lòng chán đời, đến nương nhờ cửa Phật, gột rửa lòng phàm. Sư cụ thấy lòng thành và chí quả quyết của người thiếu niên, nên cho thọ pháp quy y, đặt pháp danh là Kỉnh Tâm, và nhận Kỉnh Tâm làm đệ tử. Sải Kỉnh Tâm là gái dạ trai, nên dung mạo đẹp đẽ, làm cho hàng tín nữ trầm trồ, nhất là nàng Thị Mầu, con của một vị trưởng giả giàu có ở vùng ấy. Thị Mầu nhiều lần trêu ghẹo Sải Kỉnh Tâm, đưa lời ông đuống, nhưng Kỉnh Tâm vẫn trơ trơ như không hay biết. Thị Mầu quá si mê Kỉnh Tâm, trong một lúc quá bồng bột, không kềm giữ được lòng dục, nàng tư thông với đứa tớ trai của nàng, khiến nàng có thai. Làng xã thấy nàng Thị Mầu không chồng, mà có chữa, nên gọi nàng, và cha mẹ nàng đến tra hỏi. Nàng khai rằng, nàng có tư tình với Sải Kỉnh Tâm, nên mới ra cớ sự, và xin làng rộng tình cho Kỉnh Tâm hoàn tục kết duyên với nàng. Trống mõ in ỏi, cửa thiền xưa nay êm lặng, phút chốc trở nên huyên náo, người làng đến đòi sư ông, và Sải Kỉnh Tâm ra làng dạy việc. Thầy trò không biết việc gì, cùng dắt nhau đi, đến nơi mới hay tự sự. Tá hỏa tâm thần, thầy hỏi trò có sao cứ khai cho thiệt, Kỉnh Tâm một mực kêu oan, chớ không dám nói điều chi khác nữa. Kỉnh Tâm bị làm đem ra tra tấn, đòn bọng, máu đổ thịt rơi, mấy lần bất tỉnh, nhưng Kỉnh Tâm vẫn một mực kêu oan. Sư cụ động muối từ tâm, đứng ra xin bảo lãnh cho trò, để đem về khuyên nhủ dạy răng. Thấy thế, hương chức làng cũng nhiệm tình ưng thuận. Sau đó sư cụ bảo Kỉnh Tâm phải ra ngoài cổng tam quan của chùa, mà ở để tránh tiếng không tốt cho chùa. Thời gian trôi qua, Thị Mầu sanh được một đứa con trai, nàng liền bồng đứa hài nhi đến cổng chùa giao cho Sải Kỉnh Tâm, nói rằng, con của ngươi, thì đem trả cho ngươi. Sải Kỉnh Tâm đang tụng kinh, đứa hài nhi bị bỏ dưới đất, giãy dụ khóc la, Kỉnh Tâm nghe tiếng trẻ khóc, động muối từ tâm, chẳng cần dư luận, bèn ra ẵm đứa bé đem vào nuôi dưỡng. Sư cụ trách Kỉnh Tâm, trước kia, con nói con bị hàm oan, mà nay con lại nuôi đứa bé này, chính thầy đây cũng phải nghi ngờ nữa, huống chi là ai. Kỉnh Tâm bạch rằng, bạch sư phụ, khi xưa sư phụ có dạy đệ tử rằng, cứu đặng một người, thì phước đức hà sa, đệ tử vâng theo lời thầy, nên mới cứu mạng đứa bé này, chớ kỳ thật con không có ý chi hết. Đứa trẻ càng lớn càng giống Kỉnh Tâm như hệt, lại có vẻ thông minh. Khi đứa bé được 3 tuổi, thì Kỉnh Tâm lâm trọng bệnh, biết mình sắp lìa trần theo Phật, nên Kỉnh Tâm ráng ngồi dậy viết 2 bức thơ, một gửi cho sư cụ, 2 là gửi cho cha mẹ ruột, ông bà họ Mãn, rồi dặn kỹ hài nhi làm đúng theo lời dặn. Khi Sải Kỉnh Tâm tắt hơi, đứa bé kêu cha khóc lóc một hồi, rồi nhớ lời cha dặn, liền đem thư vào đưa cho sư cụ. Sư cụ mở thư ra, xem xong trong lòng rất bùi ngùi thương tiếc, sai vài vị ni cô ra khám xét thi thể của Kỉnh Tâm, thì rõ ràng Kỉnh Tâm là gái dạ trai. Tin Sải Kỉnh Tâm là gái dạ trai được truyền đi mau lẹ trong làng, làm mọi người hết sức ngạc nhiên. Hương chức trong làng đòi Thị Mầu tới, buộc tội cáo gian, phạt phải chịu tổn phí về các cuộc tống táng, và làm ma chay cho Kỉnh Tâm. Thị Mầu quá xấu hổ, bèn liều mình quyên sinh. Đến ngày an táng Sải Kỉnh Tâm, tức là nàng Thị Kính, mọi người đều nhìn thấy Đức Phật ngự tòa sen hiện ra ở trên mây, rước hồn của nàng Thị Kính về cõi Tây Phương. Chàng thiện sĩ rất ăn năn hối lỗi, nên phát nguyện tu hành. Tục truyền rằng, Đức Quan Âm Bồ Tát nhận thấy chàng thiện sĩ thật tâm hối lỗi và quyết chí tu hành,
nên hiện đến cứu độ, đem về Nam Hải, hóa thành một con chim đậu một bên Đức Quan Âm Bồ Tát, mỏ ngậm sâu chuỗi Bồ Đề. Quan Âm Bồ Tát cũng cứu độ đứa con nuôi, con ruột của Thị Mầu, đem về Nam Hải, đứng hầu bên Ngài. Do đó, người ta họa hình Đức Quan Thế Âm Bồ Tát đội mũ ni xanh, mặc áo tràng trắng, ngự trên tòa sen, bên tay mặt có con chim mỏ ngậm sâu chuỗi Bồ Đề, bên dưới có đứa trẻ bận khôi giáp chắp tay đứng hầu. Đó là lấy theo sự tích Quan Âm Thị Kính. Sự tích 2, Quan Âm Diệu Thiện hay Quan Âm Nam Hải. Theo sự khảo cứu của học giả Yegrut, người Hà Lan, kiếp chót của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát là công chúa Diệu Thiện, con của vua Linh Ưu nước Hưng Lâm, một tiểu quốc của Ấn Độ, ở về phía đông Ấn Độ. Từ ngày nhà vua lên ngôi đến nay đã 40 năm, mà hoàng hậu Bửu Đức không hạ sanh được một vị hoàng tử nào. Nhà vua cùng hoàng hậu đi lên núi Huê Sơn cầu tự. Trên núi Huê Sơn có một vị thần rất linh hiển, ai cầu chi được nấy, cầu tự xong, ít lâu sau, hoàng hậu có thai, sanh đặng một công chúa, đặt tên là Diệu Thanh, sau đó lại tiếp tục có thai sanh thêm 2 nàng công chúa nữa là Diệu Âm và Diệu Thiện, không sanh được một hoàng tử nào. 3 nàng công chúa lớn lên, nhà vua định hôn cho 2 chị của Diệu Thiện là Diệu Thanh và Diệu Âm, với 2 vị quan trẻ tuổi và tài giỏi trong triều đình. Còn nàng con gái út Diệu Thiện thì nhất định không chịu lấy chồng, mà lại còn có ý xin phép vua cha và mẫu hậu xuất gia tu hành. Vua Linh Ưu tức giận, đày nàng Diệu Thiện vào ở trong hoa viên lo việc gánh nước tưới hoa, và làm các công việc cực khổ khác, đồng thời cho người khuyến dụ nàng từ bỏ ý định đi tu. Nhưng nàng nhất định cam chịu khổ sở chớ không chịu từ bỏ ý định tu hành. Thấy vậy, hoàng hậu rất đau lòng, liền xin với vua Linh Ưu cho Diệu Thiện vào chùa Bạch Tước tu hành. Nhà vua chấp thuận, và ngầm ra lệnh cho các tăng ni trong chùa bắt Diệu Thiện làm các công việc nặng nhọc vất vả, để nàng không chịu nổi, mà sớm trở về cung nuôi. Diệu Thiện, tâm vẫn cương quyết, làm đầy đủ các bổn phận, dầu rất cực khổ, nhưng không một tiếng than, và luôn luôn lo việc tu hành. Nhà vua thấy cách này thất bại, nên nghĩ ra cách sai lính đốt chùa, để nàng Diệu Thiện không còn nơi tu hành, đành phải trở về cung nội, quân lính phóng hỏa khắp 4 mặt. Các tăng ni hốt hoảng lo chạy thoát thân, riêng nàng Diệu Thiện vẫn điềm tĩnh, nàng lâm râm cầu nguyện, rồi lấy cây trâm chích vào lưỡi, ngước mặt phun máu lên không, tức thì mây đen hiện ra, giây lát mưa tuôn xối xả, dập tắt hết các ngọn lửa, quân lính đều hết sức kinh ngạc. Nhà vua không vì sự mầu nhiệm đó mà hối hận việc làm, lại bắt nàng Diệu Thiện về triều, tổ chức các cuộc đàn hát vui chơi, để làm cho nàng Diệu Thiện say mê, bỏ việc tu hành. Nhưng vua cha vẫn thất bại với đạo tâm vững chắc của nàng con gái út. Nhà vua quá tức giận vì không thực hiện được ý mình, nên ra lệnh tối hậu cho nàng Diệu Thiện chọn một trong 2 điều, một là phế việc tu hành, lo bề gia thất, 2 là chịu xử trảm vì cãi lệnh vua cha. Nàng Diệu Thiện nhất quyết chịu chết chớ không chịu bỏ việc tu hành, thần hoàng bổn cảnh vội vã bay về trời tâu trình Thượng Đế, và Đức Thượng Đế ra lệnh cho thần mau trở về bảo hộ nàng Diệu Thiện. Diệu Thiện bị đưa ra pháp trường hành quyết, khi đao phủ đưa đao lên định chém xuống, thì đao liền gãy nát, lại lấy cung tên đặng bắn cho chết, thì khi mũi tên gần tới Diệu Thiện, thì mũi tên bị gãy nát. Thấy không giết được Diệu Thiện bằng 2 cách trên, kẻ hành quyết liền dùng 2 bàn tay đến siết cổ Diệu Thiện, bỗng đâu cuồng phong nổi lên, cát bay đá chạy, thiên ám địa hôn. Một đạo hào quang bay đến bao phủ nàng Diệu Thiện, rồi thần hoàng hóa thành một con hổ lớn cõng công chúa Diệu Thiện chạy bay vào rừng. Các quan giám sát cuộc hành quyết bị một phen hoảng vía, trở về triều báo cáo lại với vua Linh Ưu tất cả các việc. Nhà vua không chút nào núng phán rằng, công chúa mang tội bất hiếu, nên bị cọp tha mất xác cho đáng kiếp. Công chúa Diệu Thiện bất tỉnh, hồn công chúa thấy một vị sứ giả mặc áo xanh, tay cầm tờ giấy nói rằng, Diêm Vương mời nàng xuống Diêm Cung để xem các cảnh khổ não, và những hình phạt nặng nề những linh hồn,
mà trong kiếp sanh đã làm nhiều điều ác độc. Thập điện Diêm Vương cũng muốn nghe nàng thuyết pháp, công chúa vâng lệnh, dùng tâm từ bi và sức thần thông thuyết pháp cho 10 vua nghe, các tội hùng trong ngục cũng được nghe và liền giác ngộ. Trong phút chốc, chúng U Minh thành lạc cảnh, và các tội hùng đều được thoát ra khỏi ngục, đầu kiếp trở lại cõi trần. Thấy các cửa ngục đều trống trơn, Thập điện Diêm Vương vội đưa hồn Diệu Thiện trở lại dương thế, và cho nhập vào xác. Nàng tỉnh dậy, thấy mình đang nằm giữa rừng vắng vẻ, không biết phải làm sao, và đi phương nào. Đức Phật nhiên đang hiện ra trên mây, bảo nàng hãy đi ra biển Nam Hải, đến núi Phổ Đà, tu hành thêm một thời gian nữa, thì sẽ đắc đạo, đạt vị Như Lai. Muốn đi đến đó, phải trải qua 3.000 dặm đường. Đức Phật nhiên đăng lại tặng cho nàng một trái đào tiên, ăn vào không biết đói khát trọn năm, mà còn được trường sanh bất lão. Nàng Diệu Thiện nhận lãnh, và bái tạ Đức Phật, đoạn nàng tìm đường đi đến Nam Hải, Thái Bạch Kim Tinh hiện xuống, truyền cho thần hoàng biến ra thần hổ, cõng Diệu Thiện đến Phổ Đà Sơn cho mau lẹ. Tại Phổ Đà Sơn, nàng Diệu Thiện tu thiền định trong 9 năm, đạo Pháp đạt được cao siêu. Ngày 19 tháng 2 năm ấy, là ngày thành đạo của công chúa Diệu Thiện, chư thần, thánh, tiên, Phật, đến chúc mừng, và xưng tụng vị Bồ Tát mới đắc đạo. Công chúa Diệu Thiện ngự trên tòa sen, hào quang sáng lòa, xưng là Quan Thế Âm Bồ Tát. Lúc ấy chư thánh muốn lựa một đồng tử, để theo hầu ngài, thì may đâu lúc đó có một vị tên là Hoàng Thiện Tài, mồ côi cha mẹ, phát nguyện tu hành, quy y Phật Pháp, nhưng chưa chứng quả. Nay nghe nơi Phổ Đà Sơn có một vị Bồ Tát mới đắc đạo, nên xin đến hầu ngài. Trước khi chấp thuận lời thỉnh cầu ấy, Đức Quan Âm muốn thử xem tâm trí của Thiện Tài ra sao. Ngài truyền cho Sơn Thần thổ địa hóa làm ăn cướp đến bắt ngài. Ngài giả bộ sợ sệt kêu la cầu cứu, và ngã té xuống hố sâu. Thiện Tài chạy đến cứu thầy, và nhảy theo xuống hố. Thiện Tài thiệt mạng, chân hồn liền xuất ra khỏi xác, đến hầu Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, và được thâu làm đệ tử. Về sau, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát thâu thêm Long Nữ, con gái của đệ tam thái tử của Long Vương Nam Hải, làm đệ tử. Nguyên ngày kia, Long Nữ hóa làm con cá đi dạo chơi trên mặt biển, chẳng may bị một ông chài bắt được, ông đem cá ấy ra chợ bán. Đức Quan Thế Âm Bồ Tát biết được, sai Thiện Tài đồng tử hóa ra một người thường, đi ra chợ hỏi mua con cá ấy, rồi đem ra biển Nam thả xuống. Nam Hải Long Vương nhớ ơn cứu tử cháu nội của mình, nên dạy Long Nữ đem một cục ngọc quý là Dạ Minh Châu đến dâng cho Bồ Tát, để Bồ Tát đọc sách ban đêm, mà không cần đèn. Long Nữ đến dâng ngọc xong, lòng hết sức cảm phục Bồ Tát, nên xin quy y, và được Bồ Tát thâu làm đệ tử. Từ ấy, Thiện Tài đồng tử, và Long Nữ luôn luôn theo bên cạnh để lo phụng sự Bồ Tát. Nhắc lại, từ khi vua Linh Ưu ra lệnh giết chết Diệu Thiện, và Diệu Thiện được thần hoàng cứu thoát, nhà vua mắc một chứng bệnh nan y vô cùng khổ sở. Thân thể nhà vua bị lở loét ngoài da cùng mình, mùi hôi thối xông ra nồng nặc, nhức nhối đau đớn vô cùng. Nhiều danh y tới điều trị, mà bệnh vẫn không thuyên giảm chút nào. Đức Quan Thế Âm Bồ Tát ở Nam Hải hay biết việc đó, nên ngài hóa ra một vị sư già, đi đến kinh thành xin vào trị bệnh cho vua Linh Ưu. Sau khi xem mạch vua, vị sư già tâu, bệnh của bệ hạ do oan nghiệt nhập với chất độc cao lương mỹ vị và tửu nhục hàng ngày, nên phát sanh ra ngoài da thành bệnh nan y. Nếu muốn chữa lành, thì phải có đôi mắt và đôi cánh tay của một người con, thì mới chế thuốc được. Nghe vậy, nhà vua cho đòi 2 công chúa Diệu Thanh, Diệu Âm, và 2 phò mã đến, rồi nhà vua lặp lại lời nói của vị sư già, hỏi xem có đứa con nào dám hy sinh, để trị bệnh cho vua cha không. 2 công chúa cùng tâu, xin phụ vương đừng nghe lời ông sải mầm này, bởi vì một người bị khoét đôi mắt, và bị chặt hết 2 tay, thì dù có sống cũng chẳng ra chi. Chẳng lẽ cứu bệnh một người, mà lại hủy hoại một người khác hay sao? Vua Linh Ưu chợt nhớ tới công chúa Út là Diệu Thiện, liền than, nếu Diệu Thiện còn sống, thì trẫm ắt lành bệnh,
vì Diệu Thiện sẽ hy sinh cho trẫm. Vị sư già liền tâu bệ hạ, bần tăng biết rõ công chúa Diệu Thiện hiện vẫn còn sống, ở tại núi Phổ Đà, biển Nam Hải. Xin bệ hạ cho người đi đến đó, tìm công chúa, thì may ra chế được thuốc cho nhà vua. Bần tăng xin để thuốc lại đây, khi nào có đôi mắt và đôi tay của Diệu Thiện đem về, thì nhập với thuốc này, nấu chung lại, rồi trong uống, ngoài thoa, bệnh của bệ hạ sẽ hết ngay. Vị sư già nói xong, thì từ giả nhà vua trở về núi. Vua Linh Ưu rất mừng, liền cho sứ giả sắp đặt hành trang lên đường đi Nam Hải, tìm công chúa Diệu Thiện. Khi sứ giả đến được Phổ Đà Sơn, thì gặp một đồng tử bưng ra một cái mâm phủ vải trắng còn thấm máu tươi, trong đó có đôi mắt và đôi tay của Diệu Thiện, đem ra trao cho sứ giả và nói: đây là đôi mắt và hai cánh tay của công chúa Diệu Thiện, sứ giả hãy mau đem về chế thuốc trị bệnh cho vua. Hoàng hậu khi nhìn thấy sứ giả đem đôi mắt và đôi tay của Diệu Thiện về, còn dính máu tươi, thì oa lên khóc mướt, thị vệ liền đem nấu với thuốc do vị sư già để lại, cho nhà vua uống phân nửa, còn phân nửa để thoa lên khắp mình mẩy. Phút chốc, thân thể nhà vua lành lặn như xưa, hết đau nhức, mà lại còn cảm thấy khỏe khoắn hơn trước. Vua Linh Ưu và hoàng hậu cảm mến ơn nghĩa của Diệu Thiện, nên quyết định đi ra Phổ Đà Sơn một chuyến, để tạ ơn. Xa giá đăng trình, gặp không biết bao nhiêu nguy hiểm, nhưng đều được Quan Âm Bồ Tát dùng thần thông cứu khỏi. Đến nơi, vua Linh Ưu và hoàng hậu thấy một vị Bồ Tát đang ngự trên tòa sen, nhưng mất cả hai cánh tay và hai con mắt. Vua biết đó là công chúa Diệu Thiện, con của mình, nên vô cùng xúc động, nhớ lại mà ăn năn sám hối lỗi lầm, rồi đồng quỳ xuống cầu nguyện cùng trời Phật xin cho công chúa được lành lặn như xưa. Sự thành tâm cầu nguyện của vua và hoàng hậu có kết quả, Bồ Tát Diệu Thiện liền hiện hào quang với đầy đủ hai tay và hai mắt như lúc trước. Lúc ấy, vua và hoàng hậu đều giác ngộ, quyết rời bỏ điện ngọc ngai vàng, đem mình vào chốn thiền môn, là tu hành cầu giải thoát, nguyên căn của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Đức Chí Tôn Giáng Cơ cho biết, nguyên căn của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát là do Đức Từ Hàng Bồ Tát biến thân. Thánh Ngôn Hiệp Truyện quyển 1, trang 31, có trích như sau: người ta gọi Quan Âm là nữ Phật Tông, mà Quan Âm vốn là Từ Hàng đạo nhân biến thân. Từ Hàng lại sanh ra lúc phong thần đời nhà Thương bên Tàu khởi đầu từ năm 1766 và dứt vào năm 1122 trước Tây Lịch. Đức Phạm Hộ Pháp thuyết đạo nhân ngày vía Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, tại đền Thánh, thời Tý ngày 19 tháng 2 năm Kỷ Sửu, 1949. Cũng có nói như sau: hôm nay là ngày vía của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, bần đạo đã thường nói, nơi Cự Thiên Liên Hằng sống, Đức Quan Âm Bồ Tát là một đấng ở trong gia tộc sang trọng và oai quyền hơn hết. Cái nguyên căn của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát là do nơi pháp thân của Từ Hàng sản xuất. Do đó, trong Kinh Đệ Bát Cựu có câu: Quân tận thức thần thông biến hóa, Phổ Đà Sơn giải quả Từ Hàng. Như vậy, chúng ta có thể hiểu rằng, Đức Từ Hàng Bồ Tát chiết chân linh giáng trần, tu hành qua nhiều kiếp, cuối cùng đắc đạo tại Phổ Đà Sơn, hiệu là Quan Thế Âm Bồ Tát. Trong con đường thiên liên hằng sống, Đức Phạm Hộ Pháp thuyết đạo cho biết, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát vâng lệnh Đức Phật Vương Di Lạc chèo thuyền Bát Nhã Ngân Hà độ sanh. Bần đạo chỉ nói nơi xa xăm của chúng ta đi qua, chúng ta thấy hình trạng bát quái đài, dưới chân có thất đầu xà, và dưới mình của thất đầu xà là khổ hải, tức là cảnh trần của chúng ta đó vậy. Bên kia, có liên tiếp mật thiết vô một nẻo sông Ngân Hà, rồi bần đạo chỉ cho hiểu rằng, từ khổ hải về cảnh thiên liên hằng sống phải đi ngang qua Ngân Hà. Có một chiếc thuyền Bát Nhã của Đức Quan Âm Bồ Tát, vâng lệnh Đức Di Lạc Vương Phật, chèo qua lại sông Ngân Hà, và khổ hải đặng độ sanh thiên hạ. Hội thánh của đạo Cao Đài chọn ngày 19 tháng 2 âm lịch là ngày thành đạo của công chúa Diệu Thiện làm ngày vía kỷ niệm Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Hàng năm, khi đến ngày này, tại tòa thánh và các thánh thất địa phương
đều thiết lễ đại đàn cúng Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, có chức sắc thuyết đạo nhắc lại công đức và nhiệm vụ của Ngài trong đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Kinh Cứu Khổ là bài kinh đặc biệt cầu nguyện Đức Quan Thế Âm Bồ Tát cứu khổ cứu nạn chúng sanh. Đức Quan Thế Âm Bồ Tát có dáng cơ ban cho hai bài kinh thiên đạo là Kinh Hạ Nguyệt, Kinh Khai Cửu, Đại Tường và Tiểu Tường. Trong Thánh Ngôn Hiệp Tuyển, có đăng nhiều bài thánh giáo của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Mặt khác, trong Kinh Tam Yêu Nâm Giác Thế, cũng có một bài thánh giáo của Ngài, xin trích ra sau đây. Đêm mùng 2 tháng 11 năm Tân Mùi, 1931. Thi rằng, Nhật Hành, Nhị Thập, Kiến Giai Thì, Lục Nhật, Đạo Thành, Hiệp Nhất Chi, Thứ Kỷ, Thương Nhân, Tâm Bất Tại, Nhị Nhân, Thê Mộc, Diệt Nguyên Cui. Giải rõ thi chiết tự. Nghe ta giải, khá chép mỗi hàng là 12 chữ. 20, chữ Nhật, chữ Giai Hiệp, chữ Kiến là chữ Quan. Chữ Lục Hiệp với chữ Nhất và chữ Nhật là chữ Âm. Chữ thứ mà bỏ bớt chữ Tâm còn lại chữ Như. Chữ Một mà thêm vô hai chữ Nhân gọi là chữ Lai, diễn giải như sau. Phàm làm người ở thế gian, một kiếp phù sanh, nghĩ lại chẳng bao lâu, tuy số định 100 năm chở ít người 70, còn hai nẻo rủi may, đường may là người nhờ kiếp làm quan trung quân ái quốc, giữ tánh thanh liêm, dạy dân lễ nghĩa, hồi đầu tỉnh ngộ la tu, đời sau hưởng phước, còn gặp đường rủi là, làm quan chẳng dạ ngay vua, mạnh thế lộng quyền, hữu hoài xóa nghịch chi tâm, chẳng giữ thanh liêm, hiếp dân, thâu hối lộ làm giàu, bức hiếp kẻ nghèo, mà làm cự phú, chắc sự oan gia trái chủ, thời phải bị sanh liễu hữu tử, tự liễu hữu sanh, luân hồi chẳng dứt. Nay gặp trời ân xá lần 3, khuyên thiện nam tín nữ la tu bồi đạo đức mà hưởng phước ngày sau, còn người mộ việc tu hành cũng thành chánh quả. Nếu tu thời bỏ hết cuộc giàu sanh vui sướng ở thế gian, hãy biết thế gian, muôn việc đều giả, trăm kế cũng không, thi rằng kháng đắc, phù sanh, nhất thế không. Điền viên, sản nghiệp, diệt giai không. Thề nhi, phụ tử, chung ly biệt. Phú quý, công danh, tổng thị không. Cổ ngữ, vạn bang, đô thị giả. Kim ngôn, bá kế, nhất trường không. Tiền tài, thâu thập, đa tân khổ. Lộ thượng, huynh tuyền, lưỡng thủ không. Quan Âm Như Lai, Đức Quan Thánh Đế Quân, Ngài giáng trần nhân đời tam quốc phân tranh, Ngài hết dạ tâm thành phò vua giúp nước, diệt tà tôn chánh, khuôn phò lưu tiên chúa, giúp nên cơ nghiệp hớn trào. Ngài giữ trọn tam can, trung, nghĩa, chánh trực, công bình, đến buổi quy vị, thì đặng hiện thánh, nhờ phổ tịnh thiền sư khai linh, nên đặng phi thăng yết kiến thượng đế. Về sau, Ngài tiếp tục tu hành, trừ tà diệt quỷ, cứu độ sanh linh, nên mới đắc phẩm Phật Già Lam. Nay đến kỳ phổ độ thứ 3, Đức Chí Tôn chọn Ngài cầm quyền tam trấn oai nghiêm, thay mặt cho nho giáo, nắm luật công bình, diệt trừ những kẻ tà tâm, phản loạn chân truyền, phân phe lập phái, làm cho nền đạo đức ra thiệt tướng, thuở bình sanh, Ngài thường chú tâm bao biến thiện ác, chỉ rõ hai đường lành giữ khen chê. Lại nữa, là nhân thời kỳ nho giáo chuyển luân, nên thờ Đức Quan Thánh là rọi gương trung thành cho toàn Nam phái. Tam kỳ phổ độ thờ tam trấn oai nghiêm, để thay mặt tam giáo, đổi cũ ra mới, cho chúng sanh thấy rõ một tấm gương trong lịch sử. Ấy là để cho đời nối chí lập tâm tu hành cho trở nên đời mỹ tục thuần phong, tức là đời thánh đức, bởi tam giáo quy phàm, thất chân truyền, nên Đức Chí Tôn cho tam trấn cầm quyền vô vi lập pháp chánh truyền đào tạo, đời gọi là chấn hưng tam giáo. Tại sao thờ tam trấn? Tại thời kỳ khai đại đồng tam giáo, nho, thích, đạo quy nguyên, Đức Chí Tôn làm chủ cầm quyền chưởng pháp cho phù hợp trong buổi hạ du luân tuần hoàn chuyển thế. Ba vị tam trấn chấp chưởng cơ quan mầu nhiệm, trấn nhậm quyền hành, lập luật pháp, đạo nghị định cho hiệp với thiên thơ. Vì thọ mạng lệnh Đức Chí Tôn, nên trong toàn bổn đạo phải để tâm thành kính và phụng thờ tam trấn. Đức Quan Thánh Đế Quân, hay gọi đầy đủ là
Đức Hiệp Thiên Đại Đế Quan Thánh Đế Quân, là đệ tam trấn Oai Nghiêm, đại diện Đức Khổng Tử, cầm quyền nho giáo trong đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Trên tấm diêm trước bát quái đài tòa thánh, tượng của Đức Quan Thánh Đế Quân với tư thế đang ngồi xem sách Xuân Thu, ở về phía tay trái, và bên dưới của Đức Khổng Tử, gần lìa phía trái, thuộc bên Nam phái. Ngài có nhiều danh hiệu, xin kể ra sau đây các danh hiệu thường gặp: Quan Công, Quan Thánh, Quan Đế, Nhân Đức Thánh Quân, Phục Ma Đại Đế, Thần Oai Viện Trấn, Phật Già Lam, Cái Thiên Cổ Phật. Ngài giáng trần nơi nước Trung Hoa vào cuối thời nhà Hán, họ Quan, tên Võ, hay Vũ, tự là Thọ Trường, sau đổi lại là Vân Trường, người đất Giải Lương, tỉnh Hà Đông, có sách chép Ngài sinh tại Bồ Châu. Theo Trung Quốc Sử Lược, Ngài bị giết chết năm 219 sau Tây Lịch, và theo truyện Tam Quốc Chí, Ngài bị Tôn Quyền xử trảm, năm đó là năm Kiến An thứ 24, hưởng được 58 tuổi, do đó, ta có thể suy ngược ra năm sanh của Đức Quan Thánh là 219 đến 57, bằng 162 sau Tây Lịch. Vậy, Đức Quan Thánh sanh năm 162, và mất năm 219 sau Tây Lịch, hưởng thọ 58 tuổi. Theo sách Minh Thánh Kinh, thân phụ của Quan Võ là Quan Nghị, tự là Đạo Viễn, ông nội là Quan Thẩm Tự, là Vân Chi, và ông cố là Quan Long Phùng. Theo truyện Tam Quốc Chí, Quan Võ đi đến Trác Quận, thì gặp Lưu Bị và Trương Phi. Lưu Bị nhìn Quan Võ thấy Quan Võ mình cao 9 thước, mặt đỏ như thoa son, mắt phượng mày ngài, tướng mạo đường đường, bai phong lẫm lẫm, liền mời nói chuyện để làm quen. Quan Võ tự giới thiệu: tôi họ Quan, tên Võ, tự là Vân Trường, người đất Giải Lương, tỉnh Hà Đông. Nhân vì vùng tôi có một tên thổ hào ỷ thế hiếp đáp dân lành, tôi nổi giận giết nó, rồi bỏ đi lánh nạn. Tôi phiêu bạt giang hồ đã hơn 5 năm, nay nghe có giặc khăn vàng, Huỳnh Cân, nổi lên quấy nhiễu, nên muốn đầu quân trừ giặc, cứu an bá tánh. Lưu Bị và Trương Phi cũng đem chí nguyện của mình tỏ bày, thì ba người rất hợp chí hướng, đồng kéo nhau về nhà Trương Phi gần đó. Trương Phi nói: muốn làm nên việc lớn, cốt phải hiệp sức đồng tâm. Sau nhà tôi có một vườn đào, đào viên, đang tiết nở hoa rất nhiều, ngày mai chúng ta đến đó tế cáo trời đất, kết nghĩa làm anh em. Lưu Bị, Lưu Huyền Đức, và Quan Võ, Quan Vân Trường, đều cho lời nói của Trương Phi, Trương Dực Đức, là phải. Ngày hôm sau, Trương Phi sai gia nhân mổ trâu đen, ngựa trắng, bày đủ lễ nơi đào viên, ba người đứng trước hương án, vái mỗi người 2 vái, rồi cùng nhau thề rằng: ba chúng tôi là Lưu Bị, Quan Võ, Trương Phi, tuy khác họ, nhưng kết làm anh em, quyết đồng tâm hiệp lực cứu con phò nguy, trên báo đáp quốc gia, dưới giúp yên bá tánh. Chúng tôi không mong được sanh cùng năm, cùng tháng, cùng ngày, chỉ nguyện được chết cùng ngày, cùng tháng, cùng năm. Hoàng Thiên Hậu thổ chứng giám lời thề này, ai bội nghĩa có trời đất tru diệt. Thề xong, ba người so tuổi nhau, Lưu Bị 28 tuổi, lớn tuổi nhất, nên làm anh cả, Vân Trường làm thứ và Trương Phi làm em út. Trương Phi sai gia nhân bắt trâu dê trong chuồng làm thịt đãi tiệc tại vườn đào, tập trung tất cả các tráng sĩ trong vùng đến ăn uống. Các tráng sĩ tề tựu có tới hơn 300 người, vui say một bữa thật no nê. Hôm sau, mọi người chia nhau đi thu thập khí giới. Mọi việc tạm yên, chỉ hiềm còn thiếu ngựa trận để cởi. Trong lúc lo tính, bỗng có người chạy vào báo, có 2 người khách thương cùng đoàn tùy tùng dẫn theo bầy ngựa khá đông, đang đi về hướng trang trại này. Lưu Bị nói: đây là trời giúp ta. Ba anh em vội ra khỏi trại. 2 vị khách thương này chính là thương gia lớn ở đất Trung Sơn, một người tên là Trương Kế Bình, một người tên là Tô Sông, hàng năm thường lên mạng bắt mua giống ngựa khỏe đem về bán ở Trường An. Nay vì miền này có giặc, nên không thể đem ngựa đi được. Lưu Bị hối dọn tiệc đãi đoàn khách thương, rồi đem ý muốn chống giặc cứu dân của mình ra bày tỏ. 2 vị khách thương vui lòng hiến cho 50 con ngựa khỏe, lại tặng thêm 500 lượng vàng bạc, và 1000 cân thép tốt để rèn binh khí và làm giáp trụ. Khách cáo từ, Lưu Bị tạ ơn,
và tiễn chân khách đến mấy dặm đường mới trở về. Sau đó, Lưu Bị cậy thợ rèn giỏi chế tạo một đôi song cổ kiếm, Quan Võ thì một cây đại đao Thanh Long Yển Nguyệt, còn gọi là Lãnh Diện cứ nặng 82 cân, Thanh Long là rồng xanh, Yển Nguyệt là trăng khuyết nửa vành. Trương Phi rèn một cây xà mâu gọi là Bát Điểm Cương Mâu. Ai nấy đều trang bị cương giáp, rồi kéo 500 quân dũng sĩ đến ra mắt thái thú Lưu Yên. Lưu Yên hỏi danh tánh, ba anh em đều xưng rõ tên họ, riêng Lưu Bị còn nói cho Lưu Yên biết rằng mình là tông phái hoàng gia. Lưu Yên mừng rỡ, nhận Lưu Bị tức là Lưu Huyền Đức làm cháu. Vào thành được vài hôm, thì có tin quân thám thính về báo, tướng giặc khăn vàng là Trình Viễn Chí thống lãnh 5 vạn quân kéo đến quấy nhiễu Trác quận. Lưu Yên liền sai Châu Tĩnh dẫn ba anh em Lưu Bị cùng 500 quân dũng sĩ đi trước phá giặc. Anh em Lưu Bị không hề ngần ngại, lãnh quân đi tiền đạo trực chỉ đến chân núi Đại Hưng, vì vừa thấy quân giặc kéo tới đó. Lưu Bị thúc ngựa ra trận, bên tả có Quan Võ, bên hữu có Trương Phi yểm hộ. Lưu Bị giơ roi mắng giặc, đồ phản loạn, đừng hòng múa rối, hãy xuống ngựa đầu hàng cho sớm. Tướng giặc khăn vàng Trình Viễn Chí nổi giận, sai phó tướng ra đánh. Đặng Mậu vừa xông ra, thì Trương Phi thình lình lướt tới, đâm cho một xà mâu trúng ngay ngực, ngã lăn xuống ngựa chết liền. Thấy phó tướng của mình chưa ra tay, đã bị hại, Trình Viễn Chí liền múa đao xông tới đánh Trương Phi, Quan Võ liền vung đao cản lại. Uy lực của Quan Võ rất mạnh, khiến Trình Viễn Chí sợ hãi, trở tay không kịp, bị Quan Võ vớt một đao đứt làm hai đoạn. Đó là lần đầu tiên ba anh em Lưu Bị, Quan Võ và Trương Phi ra trận chiến thắng vẻ vang. Nhờ công tham gia dẹp giặc khăn vàng, vua Hán Hiến Đế triệu ba anh em vào cung khen thưởng, nhận Lưu Bị là chú họ của vua, và phong chức là tả tướng quân. Còn Quan Võ và Trương Phi thì không kể đến, do đó, nhiều người gọi Lưu Bị là Lưu Hoàng Thúc. Bấy giờ, nơi triều đình, Động Trác chuyên quyền, phế vua Hán Thiếu Đế, lập Trần Lưu Vương lên làm Hán Hiến Đế lúc mới 9 tuổi, Động Trác làm tướng quốc, nắm hết binh quyền. Các trấn chư hầu không phục, Tào Tháo nhân cơ hội này, phát hịch kêu gọi các trấn chư hầu đến họp binh tại Đức Châu, bàn việc trừ Động Trác. Các chư hầu đồng tôn Viên Thiệu lên làm minh chủ. Động Trác sai một giọng tướng là Hoa Hùng kết quân đánh chư hầu. Các tướng của chư hầu không ai đánh lại Hoa Hùng. Còn đang lúng túng, thì bỗng có tiếng nói, kẻ bất tài này xin lấy đầu của Hoa Hùng về dâng dưới trướng. Mọi người nhìn lại thấy người mới nói đó là Quan Võ, em của Lưu Bị, đang đứng hiên ngang chờ lệnh. Tào Tháo sai quân rót một chén rượu nóng thưởng Quan Võ trước khi lên ngựa ra trận. Quan Võ nói, xin cứ rót rượu, tôi sẽ trở về ngay. Dứt lời, Quan Võ bước ra ngoài, cầm thanh long đao phi thân lên ngựa bay ra mặt trận. Các trấn chư hầu ngồi trong trướng, nghe bên ngoài trống trận vang rền, quân sĩ hò hét như sấm dậy. Các quan đều lo sợ định cho người ra thám thính xem sao, thì bỗng nghe tiếng nhạc ngựa trở về reo lên trước trướng. Quan Võ hiện ra uy phong lẫm liệt, tay cầm thủ cấp Hoa Hùng ném xuống đất, rồi đưa tay cầm lấy chén rượu còn nóng hổi, uống một hơi. Tào Tháo mừng rỡ vô cùng, liền bàn kế tấn binh. Động Trác hay tin Hoa Hùng tự trận, liền cử đại binh tiếp ứng đánh các chư hầu. Lữ Bố dẫn binh đi tiên phong, nhằm nơi thái thú Công Tôn Toản đóng binh khiêu chiến. Công Tôn Toản buộc phải thúc ngựa ra đánh với Lữ Bố, nhưng chỉ được vài hiệp là Công Tôn Toản đuối sức, sắp nguy đến nơi, Trương Phi thúc ngựa chạy ra tiếp cứu. Trương Phi cùng Lữ Bố đánh nhau được 50 hiệp vẫn chưa phân thắng bại, Quan Võ liền giục ngựa xông ra tiếp chiến, Lữ Bố vẫn không nao núng, ba người đánh vùi. Lưu Bị nóng lòng múa cặp song cổ kiếm xông ra trợ chiến với hai em, ba người vây đánh Lữ Bố, xoay tròn như đèn kéo quân. Lữ Bố biết sức mình không cự nổi ba người, nên hành kích nhắm Lưu Bị đâm một nhát, Lưu Bị né tránh, thì Lữ Bố liền giục ngựa xích thú nhảy vọt khỏi vòng chiến, chạy trở về thành cố thủ. Cuối cùng Tào Tháo cũng diệt được phe Động Trác, Tào Tháo lên làm thừa tướng,
và cũng chuyên quyền như Động Trác. Ba anh em Lưu, Quan, Trương, rất bất bình, kéo quân đến chiếm Từ Châu, chống lại Tào Tháo. Lưu Bị sai Quan Võ giữ thành Hạ Bì, Tôn Càn, Dạng Ung, Mi Trúc giữ Từ Châu, còn Lưu Bị và Trương Phi đóng binh ở Tiểu Bái. Tào Tháo đem binh đánh Tiểu Bái, Lưu Bị thua chạy sang nương náu với Viên Thiệu, Trương Phi chạy lạc đến Cổ Thành, giết chết quan huyện, thu lấy ấn tín, chiếm đóng thành trì làm chỗ an thân. Quan Võ ở Hạ Bì cũng chịu thất thủ, bỏ chạy lên đỉnh núi Thổ Sang đóng binh. Trương Liêu, tướng của Tào Tháo, đến gặp Quan Võ tỏ bày hơn thiệt. Trương Liêu nói: Tôi vì cảm nghĩa ngày trước anh cứu tôi, nay tôi đến đây đem tin cho anh rõ. Lưu Bị hiện lưu lạc ở đâu chưa rõ, còn Trương Phi chẳng biết mất còn. Hôm qua, Tào Tháo đã chiếm thành Hạ Bì, dân chúng trong thành đều không bị hại, gia quyến của Lưu Bị được Tào Tháo bảo vệ tử tế. Quan Võ nổi giận hét lớn: Trương Liêu dám đến đây dụ ta hay sao? Ta thà chết chớ không đầu hàng ai cả. Hãy về đi, nếu không ta chém đầu bây giờ. Anh nói thế không sợ người ta chê cười anh sao? Tôi vì sợ thiên hạ chê cười anh, nên mới đến đây nói cho anh rõ, chớ đâu dám đến dụ hàng. Ngươi nói thiên hạ cười ta việc gì? Tôi biết anh dũng lực có thừa, song hiện nay thế binh của anh tan vỡ. Nếu liều chết thật là có tội. Ta bình sanh không chịu nhục, nay ta ra trận quyết sống thác với địch, nay chẳng may thất cơ, thì liều chết mà đền nợ nước, sao lại có tội? Nếu anh liều chết, anh sẽ phạm 3 tội. Anh thử nghĩ xem, Lưu Bị hiện nay thất lạc, nhưng chí cả chưa đoạt, thế nào cũng cần người nghĩa dũng. Nếu sau này Lưu Bị cần đến anh, mà không có anh tức là anh có tội thứ nhất. Lưu Bị lại phó thác gia quyến cho anh, mà anh chết rồi, thì ai bảo vệ gia quyến ấy? Đó là tội thứ nhì. Anh là kẻ võ nghệ siêu quần, há lại không khuôn phò nhà Hán, để danh muôn thuở, lại liều chết như thế phỏng có ích gì? Đó là tội thứ ba. Quan Võ nghe Trương Liêu phân tách như thế, thì dịu xuống, thở dài nói: Ngươi nói ta 3 tội, vậy ngươi bảo ta bây giờ phải làm thế nào? Nay 4 phía đều có binh của Tào Tháo, nếu chống cự cũng không thoát khỏi, chi bằng hãy tạm đầu hàng để nghe ngóng tin tức của Lưu Bị. Nếu người còn ở nơi nào, thì anh sẽ đến đó tìm. Như vậy, một là anh bảo vệ được 2 vị phu nhân của Lưu Bị, 2 là chẳng phụ lời ước thệ ngày xưa, 3 là để dành cái thân hữu dụng ngày sau giúp cho nhà Hán. 3 điều ấy, anh nên suy nghĩ. Quan Võ nói: Ngươi nói 3 điều ấy, ta lại có 3 điều ước. Nếu Tào thừa tướng bằng lòng không chịu, ta sẽ cởi giáp hàng đầu, còn thiếu một điều ta quyết liều chết mà thôi. Một là ta với Lưu Bị có thề với nhau một lòng giúp nhà Hán, nay ta đầu là đầu Hán đế chớ không phải đầu Tào. 2 là xin lấy lương bổng của Lưu Hoàng thúc cấp cho nhị tẩu của ta, lại không một ai được bén mảng đến chỗ ở của nhị tẩu của ta. 3 là khi nào hay tin anh ta ở đâu, thì ta lập tức đến đó. Dù đường xa ngàn dặm, Trương Liêu ưng chịu trở về ra mắt Tào Tháo và nói rõ 3 điều ước của Quan Vân Trường. Tào thừa tướng đành chấp nhận vì rất mến nghĩa khí của Quan Võ. Hôm sau, Tào Tháo truyền lệnh thâu binh về Hứa Xương, Quan Võ thỉnh nhị tẩu lên xe, tự mình đi theo hộ vệ. Khi quân đến trạm dịch, Tào Tháo truyền quân đóng lại nghỉ ngơi, lại truyền Quan Võ ở chung một nhà với nhị tẩu, Cam phu nhân và Mi phu nhân, 2 bà vợ của Lưu Bị, tức là 2 chị dâu của Quan Võ. Đêm ấy, Quan Võ cầm đuốc đứng trước cửa nhà suốt đêm, để canh cho 2 chị dâu an giấc, đồng thời lấy thanh long đao chém sạc một góc tường, để người ngoài nhìn vào thấy rõ lòng quang minh chánh đại của Quan Võ. Tào Tháo biết được đem lòng kính phục vô cùng. Tào Tháo dắt Quan Võ vào triều yết kiến vua Hán Hiến Đế, được vua phong cho chức thiên tướng quân. Quan Võ có bộ râu 5 chòm rất đẹp, được vua khen là Mỹ Nhiêm Công, Mỹ là đẹp, Nhiêm là râu mộc, Công là ông. Kể từ đó, Quan Võ và 2 chị dâu nương nhờ nơi dinh của Tào Tháo. Tào Tháo hết sức trọng đãi để chiêu dụ quan công, 3 ngày đãi một tiệc nhỏ, 7 ngày đãi một tiệc lớn,
lên ngựa thưởng vàng, xuống ngựa thưởng bạc. Tào Tháo lại đem ngựa xích thú bắt được của Lữ Bố tặng cho Quan Công. Quan Công phục xuống lại tạ ơn. Tào Tháo ngạc nhiên hỏi: Ta đã bao phen trao tặng nào mỹ nữ, nào vàng bạc, nào gấm vóc, sao chẳng thấy Vân Trường vui, nay tặng cho con ngựa này Vân Trường lại tạ ơn hậu như vậy? Quan Công nói: Tôi biết con ngựa quý này ngày đi ngàn dặm, nay được thừa tướng ban ơn, nếu biết anh tôi ở đâu, thì tôi có thể đi một ngày là gặp, nên tôi cảm ơn thừa tướng rất nhiều. Tào Tháo nghe nói như vậy, thì có ý hối hận, nhưng đành thôi. Lúc đó Viên Thiệu hưng binh đánh Tào Tháo, tướng tiên phong của Viên Thiệu là Nhan Lương rất tài giỏi, các tướng của Tào Tháo không ai cự nổi, Tào Tháo phải vời Quan Công đến cự địch. Tào Tháo nói: Nhan Lương giết luôn của ta 2 tướng, chẳng ai dám ra đánh, nên phải mời Vân Trường đến đây bàn định. Quan Công liền nói: Tuy tôi bất tài, song cũng xin ra trận lấy đầu Nhan Lương đem về nạp cho thừa tướng. Giữa chúng 3 quân không nên nói đùa. Quan Công hăng hái nhảy phốc lên ngựa xích thú, chạy bay đến chỗ Nhan Lương, vẹp quân Nhan Lương ra hai bên, thấy Nhan Lương đang đứng dưới cây lọng. Nhan Lương thấy Quan Công vừa muốn hỏi, thì ngựa xích thú đã đến trước mặt rồi. Nhan Lương chưa kịp trở tay, bị Quan Công vớt một đao, Nhan Lương ngã lăn xuống ngựa. Quan Công nhảy xuống cắt lấy thủ cấp, rồi phi thân lên yên, vung đao lướt ra khỏi trận. Binh tướng của Nhan Lương nhốn nháo cả lên, thừa dịp binh Tào tràn sang chém giết tơi bời. Quan Công phi ngựa đến trước Tào Tháo dâng nạp thủ cấp của Nhan Lương, Tào Tháo hết sức khen ngợi. Tướng quân là thần nhân đó. Tào Tháo làm biểu tâu với Hán đế, phong thưởng cho Quan Công làm chức Hán Thọ Đình Hầu, sai đúc ấn ban cho Quan Công. Sau đó, Viên Thiệu sai đại tướng Văn Sụ lên thay cầm quân đánh Tào Tháo. Tướng Tào là Trương Liêu chống cự không nổi phải bỏ chạy, Quan Công lướt tới, Văn Sụ mắng: Mi đã giết Nhan Lương là bạn của ta, lẽ nào ta không trả thù được hay sao? Nói rồi cầm thương xúc ngựa đến đánh Quan Công, hai bên cự địch được 3 hiệp, Quan Công giục ngựa xích thú bay đến bất ngờ chém Văn Sụ rơi đầu xuống đất. Trần Chấn đem tin đến cho Quan Công biết, hiện Lưu Bị đang ở Hà Bắc. Quan Công vào cho hai chị hay để chuẩn bị ra đi tìm Lưu Bị. Quan Công sai gia nhân thu thập hành trang, sửa soạn xe ngựa. Tất cả những thứ gì mà Tào Tháo đã ban cho phải để lại hết, vàng bạc thì niêm phong để hết vào kho, còn cái ấn hớn Thọ Đình Hầu thì buộc treo lơ lửng nơi xà nhà. Quan Công đến dinh Tào Tháo để từ biệt, đến 3 lần mà không gặp mặt, liền viết một bức thơ để lại từ tạ Tào Tháo. Đại lược như sau: Võ này tự thiếu thời thờ Lưu Hiền Đức, thề sống chết có nhau, lẽ đâu dám phụ. Trước đây, thành hạ bị thất thủ, có ước hẹn với thừa tướng 3 điều, nay được biết chủ cũ hiện đang ở nơi Hà Bắc. Hồi tưởng lời thề năm xưa, lòng này há dám phụ phàng, vậy xin dân thư này cáo biệt thừa tướng. Còn ơn nào thiếu sót chưa đền, xin đợi ngày mai báo đáp. Quan Công sai niêm phong các kho tàng cẩn mật, rồi mời nhị tẩu lên xe. Quan Công cởi ngựa xích thú, cầm thanh long đao, dẫn vài 10 đứa tùy tùng, nhắm hướng Hà Bắc tiến tới. Quá ngũ quan trảm lục tướng, cộng Quan Công đến ải Đông Lĩnh, tướng dự ải là Khổng Tú không cho qua, Quan Công đành phải giết chết Khổng Tú mới qua ải được. Đến ải Lạc Dương, thái thú Hàn Phúc và tướng Mạnh Thản ngăn chặn, 2 người đều bị chết dưới ngọn thanh long đao. Quan Công tiếp tục bảo hộ 2 chị dâu đi đến ải Nghi Thủy, tướng dự ải là biện hỷ cho quân Đao Phủ mai phục nơi Trấn Quốc tự, rồi dụ Quan Công đến nghỉ ở đó. Trong chùa Trấn Quốc này có đại sư Phổ Tịnh, người cùng quê với Quan Công, báo cho Quan Công biết âm mưu của biện hỷ. Quan Công kịp thời đối phó, giết chết biện hỷ, quân Đao Phủ chạy tán loạn. Quan Công tạ ơn Phổ Tịnh: Nếu không nhờ đại sư, chắc tôi bị hại rồi. Bây giờ tôi cũng không thể ở chùa này được nữa, phải đi Vân Du để tránh bè đảng của chúng, xin tướng quân ráng giữ mình, ngày sau chúng ta còn dịp gặp gỡ. Quan Công từ giã Phổ Tịnh,
rồi hộ tống xe đi thẳng đến ải Huỳnh Dương. Tại ải Huỳnh Dương, quan thái thú dự ải là Vương Thực, xuôi gia với Hàn Phúc, nên lập kế giết quan công trả thù cho Hàn Phúc. Vương Thực chuẩn bị hỏa công đốt quán dịch, nơi quan công, và hai chị dâu tạm nghỉ, nhờ có Hồ ban báo cho biết, quan công vội phò nhị tẩu thoát đi. Vương Thực dẫn quân rượt theo, bị quan công vớt cho một đao bay đầu. Đến ải Hoàng Hà, Tần Kỳ xông đến ngăn lại, đánh với quan công được vài huyết, rồi cũng bay đầu. Quan công vội lấy thuyền đưa nhị tẩu qua sông Hoàng Hà, tới địa phận Hà Bắc. Tôn Càn đón quan công, báo tin Lưu Hoàng Thúc đã qua Nhữ Nam, nên quan công bỏ đường đi Hà Bắc, rẽ qua Nhữ Nam. Khi đi ngang qua Ngọa Ngưu Sơn, thì thâu phục được một bộ tướng là Châu Thương. Châu Thương, quê ở Quan Tây, hai tay xách nổi ngàn cân, râu quai nón, hình dung dữ tợn, trước đây theo giặc khăn vàng. Khi giặc khăn vàng tan rã, thì Châu Thương ẩn nơi núi rừng làm thảo khấu, nhưng rất hâm mộ uy danh của quan công, nên khi gặp được quan công, thì cải tà quy chánh, theo hầu quan công. Nhưng quan công bảo Châu Thương hãy tạm ở lại đây, chờ sau sẽ đến rước. Châu Thương nói với quan công, trước mặt có một cổ thành rất kiên cố. Cách đây không bao lâu, có một người tên là Trương Phi đến chiếm cứ, tập hợp được hơn 4.000 binh mã, bốn phía không ai dám cự địch cả. Quan công đưa nhị tẩu vào cổ thành giao cho Trương Phi bảo vệ, rồi cùng với Tôn Càn đi Nhữ Nam tìm Lưu Bị. Dọc đường, quan công đến một túp lều tranh xin trọ đỡ, gặp một cụ già chống gậy bước ra, xưng danh là Quan Định, cùng họ với Vân Trường. Quan Định có đứa con trai tên là Quan Bình mới vừa 10 tuổi, cho theo hầu quan công, được quan công nhận làm con nuôi. Tôn Càn đến gặp Lưu Bị, rồi lập kế ra đi thoát khỏi tay Viên Thiệu, thẳng đến Ngọa Ngưu Sơn, để hiệp với binh của Châu Thương ở đó. Nhưng khi đến nơi thì binh của Châu Thương đã bị Triệu Tử Long đánh tan, và chiếm cứ nơi đó. Thế là một nhà xung hiệp, trở lại cổ thành, lại có thêm được Triệu Tử Long, Quan Công, thì có thêm được Châu Thương, và Quan Bình, anh em mừng rỡ, mở tiệc ăn mừng. Trải qua một thời gian, thế nước chia ba, Lưu Bị liên kết với Ngô Tôn Quyền chống lại Tào Tháo. Tào Tháo đem đại binh 83 vạn quân xuống đóng dọc theo sông Trường Giang, tập luyện binh sĩ thủy chiến, chuẩn bị đánh Đông Ngô. Khổng Minh, quân sư của Lưu Bị, sang Đông Ngô bày kế giúp Chu Du, đại đô đốc của Ngô Tôn Quyền, lập trận Xích Bích, dùng hỏa công đánh tan 83 vạn quân Tào. Tào Tháo thảm bại, dắt tàn quân chạy qua Hoa Dung Đạo, để về Hứa Đô. Khổng Minh toán quẻ biết trước việc đó, nên sai quan công đem binh đón bắt Tào Tháo. Khổng Minh nói với Lưu Bị, sở dĩ tôi sai Vân Trường đón bắt Tào Tháo nơi Hoa Dung Đạo là để Vân Trường trả nghĩa Tào Tháo, vì tôi xem thiên văn biết mạng Tào Tháo lớn lắm, chưa chết được. Đúng như lời của Khổng Minh, Tào Tháo đại bại ở trận Xích Bích, kéo tàn quân chạy qua Hoa Dung Đạo, để về Hứa Đô. Giữa đường bị Vân Trường chặn đường, Tào Tháo chết đứng, hối các tướng xuống ngựa năn nỉ. Tôi đã bị bại binh, thế nguy đến đây cùng đường, xin quan hầu nghĩ tình tôi ngày trước mà tha cho. Quan Vân Trường đáp, ngày trước, tôi tuy mang ơn thừa tướng rất hậu, song công tôi chém Nhan Lương và Văn Sủ cũng đủ trả rồi, hôm nay thừa tướng lại lấy việc tư mà bỏ việc công sao? Tào Tháo năn nỉ tiếp. Thế lúc quan hầu qua Nam Ải, chém chết 6 tướng, quan hầu còn nhớ không? Hễ là đại trượng phu, thì phải lấy ơn làm trọng. Quan hầu đã từng đọc kinh Xuân Thu há chẳng nhớ việc du công chi tư đuổi theo Tử Trạc Nhu Tử đó sao? Hôm nay, với mấy tên tàn quân ở bước đường cùng, đã xuống ngựa, để cầu an, mà quan hầu không niệm tình, thì đâu phải là đại trượng phu. Vân Trường nhìn thấy Tào Tháo sắc sơ, quân sĩ tả tơi như muốn khóc, bắt động lòng, không nỡ ra tay, liền quay ngựa bảo quân tránh ra mở đường sanh lộ cho Tào Tháo. Tào Tháo hối quân sĩ chạy thoát qua chỗ ấy, Vân Trường ngó theo, hét lên một tiếng, bao nhiêu quân Tào đều khóc lại dưới ngựa, Vân Trường thấy vậy càng thêm bất nhẫn. Lại thấy Trương Liêu giục ngựa chạy đến,
Tình Cú Cựu động tâm, Vân Trường than dài rồi tha cho cả bọn đi hết. Sau đó, Vân Trường được lệnh đi đánh Trường Sa. Thái thú Trường Sa là hạng huyền bất tài, nhưng có lão tướng Hoàng Trung tài giỏi phò tá. Hoàng Trung ra đánh với quan võ cả trăm hiệp, mà sức cũng cầm đồng. Bỗng con ngựa của Hoàng Trung bị quỵ hai chân trước làm cho Hoàng Trung té ngã xuống dốc. Quan võ dừng đau hết, ta tha chết cho ngươi, mau trở về thay ngựa khác ra đây đánh với ta. Nhờ nghĩa khí đó mà Hoàng Trung tâm phục quan võ. Ngụy Diên nổi lên chém chết Hàn Huyền, rồi cả hai mở thành rước quan võ vào chiêu an bá tánh. Thế là bên cánh Lưu Bị có thêm được hai đại tướng nữa, là Hoàng Trung và Ngụy Diên, Đức Quan Thánh Đế Quân. Lưu Bị và Khổng Minh đem đại binh đi đánh Tây Thục, giao Kinh Châu cho quan võ gìn giữ. Phía Đông Ngô, Lỗ Túc bàn kế với Tôn Quyền, nay tôi ra đóng binh ở Lục Khẩu, sai người qua mời quan võ phó hội. Nếu hắn chịu đến, tôi sẽ dùng lời lẽ phải chẳng mà bảo hắn trả đất Kinh Châu cho ta. Nếu hắn không nghe, thì tôi hô quân Đao Phủ ùa ra giết hắn. Tôn Quyền bằng lòng kế ấy, liền cho sứ giả qua Kinh Châu mời quan võ qua Đông Ngô phó hội. Quan võ nhận lời. Quan Bình can nghĩa phụ. Sao nghĩa phụ xem thường tấm thân muôn trượng, dấn thân vào hang hùm ổ sói? Nếu rủi ro có bề nào, có phải phụ lòng bá phụ không? Quan võ nói. Ta đã từng xông pha nơi rừng tên Mũi Giáo, một đao một ngựa tung hoành, có xá gì lũ chuột Giang Đông. Đời chiến quốc có lạng tương như nước Triệu, tay trói gà không chặt, mà giữa hội dân trì, còn coi vua nước Tần như cỏ rác, huống chi ta là người có sức địch nổi muôn người. Một lời đã hứa không thể thất tín. Bên Đông Ngô, Lỗ Túc bàn với Lữ Mông và Cam Ninh lãnh vài ngàn quân chia nhau phục nơi bờ sông. Nếu thấy quan võ đem binh đội theo thì đổ ra trận đánh. Còn quan võ không đem quân theo thì cho phục sẵn 50 quân Đao Phủ sau đình, hễ nghe hiệu lệnh, thì nhảy ra giữa tiệc giết chết quan võ. Đến giờ ước hẹn, Lỗ Túc thấy Vân Trường ngồi trên chiếc thuyền nhỏ, có Châu Thương cầm đao đứng hầu, có khoảng 10 tay đại hán đất Quảng Tây đeo mã tấu đứng hầu hai bên. Trên thuyền có một lá cờ đỏ đề chữ Quan rất lớn, Vân Trường mặc áo bào lục, đầu đội khăn xanh, ngồi oai vệ giữa thuyền. Lỗ Túc ra bến đón Vân Trường vào dự tiệc nơi thủy đình, Vân Trường nét mặt như hoa, nói cười sang sảng, không chút sợ sệt. Sau một hồi dự tiệc, Lỗ Túc đem chuyện đòi đất Kinh Châu nói với Vân Trường đáp. Việc đó của anh tôi không tự ý quyết định được. Châu Thương đứng hầu phía sau xen vào nói lớn. Đất đai của thiên hạ, ai có tài đức thì chiếm cứ, đâu phải của riêng Đông Ngô mà các ông đòi. Vân Trường sa sầm nét mặt, đứng phắt dậy, bước tới giật lấy cây đao trong tay Châu Thương nạt, đó là việc của ác gia đại sự, sao mày dám xen vào, hãy cút đi mau lên. Châu Thương hiểu ý, lập tức lui ra bờ sông, phất cờ đỏ ra hiệu. Quan Bình thấy cờ hiệu, vội lướt thuyền như bay qua sông, đến bờ bên Đông Ngô, để tiếp ứng. Bấy giờ Vân Trường đang ở trong đình, tay mặt cầm đao, tay trái nắm chặt Lỗ Túc, giả bộ say lè nhẹ nói. Hôm nay ngài mời tôi sang đây dự tiệc, xin đừng nhắc chuyện Kinh Châu làm mất vui, tôi say rồi, nếu xảy ra điều gì sẽ tổn thương đến tình cố cựu. Để hôm nào tôi rảnh, tôi sẽ cho người sang mời ngài qua Kinh Châu họp mặt. Lỗ Túc bị Vân Trường nắm chặt cánh tay, hồn phi phách tán, không còn biết xoay sở thế nào được. Vân Trường giả say, nắm chặt Lỗ Túc từ từ đi xuống bờ sông. Lữ Mông cùng với Cam Ninh phục sẵn nơi bờ sông, nhưng chẳng dám động thủ, vì Vân Trường đang kềm chế Lỗ Túc. Vân Trường bước lên thuyền, buông tay Lỗ Túc ra, rồi nói lời từ biệt. Lỗ Túc lúc này như người mất vía, đứng trân nhìn đoàn thuyền của Vân Trường rẽ sóng lướt nhanh trở về Kinh Châu. Từ khi Lưu Bị sai Vân Trường trấn thủ Kinh Châu, Lưu Bị có cưới vợ cho Vân Trường, sanh được một trai đặt tên là Quan Hưng, và một gái đặt tên là Quan Ngân Bình. Gia Cát Cẩn bàn kế với Tôn Quyền là đi cầu hôn con gái của Vân Trường cho thế tử của Đông Ngô. Vân Trường nặng lời từ chối,
và đuổi Gia Cát Cẩn trở về. Vân Trường được lệnh đi đánh Phàn Thành, chém chết Bàn Đức, bắt sống Vu Cấm, ba danh lừng lẫy. Trong khi đánh phá Phàn Thành, Vân Trường bị Tào Nhân bắn một mũi tên có tẩm thuốc độc, trúng vào cánh tay mặt. Quang Bình điều binh rút về trại để chữa trị vết thương cho Vân Trường. Thần y Hoa Đà nghe tin liền tìm đến nơi để điều trị vết thương. Vân Trường cởi áo bào ra, đưa cánh tay bị tên cho Hoa Đà xem vết thương. Hoa Đà xem kỹ rồi nói: ấy là tên ná, có tẩm thuốc độc, chất độc đã thấm tới xương. Nếu không trị sớm, thì cánh tay này sẽ trở nên vô dụng. Bây giờ phải lựa một chỗ vắng vẻ, trồng một cây trụ cho thật chắc, đóng vào đó một cái khoen. Tôi phải cột tay tướng quân vào đó, bịt mắt tướng quân lại, rồi tôi mổ vết thương ra. Lóc thịt đã thấm chất độc bỏ đi, cạo bỏ chất độc đã thấm vô xương, rồi rịch thuốc may lại, để tướng quân trông thấy chắc không chịu nổi. Vân Trường cười nói: như vậy có chi mà không chịu nổi. Liền bày tiệc rượu thết đãi, Vân Trường uống mấy chén, rồi bày cờ ra đánh với Mã Lương, tay trái đánh cờ, tay mặt đưa ra cho Hoa Đà mổ. Hoa Đà cầm dao mổ lên nói: nào, tôi xin bắt đầu, ngài chớ giật mình. Ta không phải là kẻ phàm phu nhút nhát đâu. Mọi người thấy Hoa Đà làm mà rùng mình, nhưng Vân Trường vẫn thản nhiên ngồi đánh cờ. Hoa Đà làm xong, rịch thuốc may lại, nói: tôi chưa bao giờ thấy một người khí phách như thế này, tiếng đồn thật chẳng sai. Quan Vân Trường đứng dậy nói: cánh tay này bây giờ hết đau nhức rồi, co giãn được như thường, tiên sinh là thần y đó. Quan Công sai đem 100 lượng vàng thưởng công cho Hoa Đà, nhưng Hoa Đà từ chối, nói: tôi nghe Vân Trường là người trung nghĩa, nên đến trị bệnh, chớ đâu phải để lấy tiền, xin ngài chớ nhọc lòng. Nói xong từ giả Vân Trường ra về. Một hôm, Vân Trường vào trướng phủ ngủ trưa, bỗng chim bao thấy một con heo lớn đen thui chạy đến cắn nơi chân mình. Vân Trường thét lên định rút gươm ra chém, liền giật mình tỉnh dậy. Vân Trường trong lòng nghi ngại không yên, nói với Quang Bình: ta nay đã gần 60 tuổi rồi, làm tướng xông pha trong 3 quân đã lâu, giá như nay chết đi cũng không ân hận gì nữa. Sau đó, Quan Vân Trường lầm mưu của Lữ Mông và Lục Tổn để mất Kinh Châu, lại bị quân Tào phía Bắc đánh xuống, lưỡng đầu thọ địch, nên thua trận chạy về Mạch Thành chống giữ. Quan Công lại sai Liêu Hóa vượt vòng vây chạy đến Thương Dung kêu Lưu Phong, con nuôi của Lưu Bị, và Mạnh Đạt đem binh tới giúp, nhưng Lưu Phong và Mạnh Đạt sợ chết, nên từ chối. Liêu Hóa thấy không xong, liền nhắm thành đô chạy riết để cầu cứu với Hán Trung Vương Lưu Bị, tôn quyền cho Gia Cát Cẩn qua dụ hàng Quan Công, nhưng lòng Quan Công như sắt đá, không thể dụ được. Lữ Mông dân kế. Quan Công cố thủ Mạch Thành, không chịu hàng đầu, chẳng bao lâu lương thực hết, thì phải bỏ thành tìm đường trốn về Tây Thục. Phía Bắc Mạch Thành có một con đường nhỏ rất hiểm trở. Nếu Vân Trường bỏ thành ắt phải theo con đường đó mà đi, phải sai Chu Nhiên đem quân đến phía Bắc Mạch Thành mai phục, gặp Vân Trường kéo quân đi ra, thì chớ đánh vội, cứ phía sau rượt nà, để hắn chạy qua ngã Lâm Thư. Lại sai Phan Chương dẫn 500 binh hùng phục nơi đường Lâm Thư, chỗ núi non chật hẹp, dùng dây giăng ngang đường, và câu mốc, mà giật, thì các ngựa chiến phải té quỵ. Binh túa ra bắt sống Quan Công. Quan Công trông mãi không thấy binh cứu viện, kiểm điểm binh mã chỉ còn được 300, lương thực hết sạch, 3 mặt thành Đông, Tây, Nam, đều bị quân Đông Ngô công phá rất ngặt, chỉ còn mặt Bắc là ít hơn. Quan Công truyền Châu Thương và Vương Phủ ở lại thủ thành, còn Quan Bình với Triệu Lụy và vài chục quân đi theo Quan Công vượt trùng vây, để đi Tây Thục theo cửa Bắc Mạch Thành tiến ra. Đi được vài dặm, thì gặp phục binh, Triệu Lụy tử trận, Quan Công đi trúng vào mưu kế của Lữ Mông, ngựa xích thú bị vấp chân ngã nhào, Quan Công té xuống đất. Bộ tướng của Phan Chương là Mã Trung bắt sống được Quan Công cùng với Quan Bình, và toàn bộ mấy chục tên quân đi theo. Phan Chương dạy Quan Công và Quan Bình đến Tôn Quyền. Tôn Quyền chiêu dụ nhiều lần, nhưng Quan Công nhất định không chịu đầu hàng.
Tôn Quyền ra lệnh đem cha con Quan Công ra pháp trường xử trảm. Quan Công thọ 58 tuổi, quân Đông Ngô đem thủ cấp của Quan Công và Quan Bình đến Mạch Thành để gọi Châu Thương và Vương Phủ đầu hàng. Châu Thương thấy chủ tướng đã chết, nên khóc lóc rồi tự vận chết theo. Vương Phủ thì nhào đầu xuống chân thành tự tử. Còn con ngựa xích thú của Quan Công được Tôn Quyền thưởng công cho Mã Trung, nhưng ngựa bỏ ăn, và vài ngày sau thì chết, linh hồn bay theo chủ. Tôn Quyền mở tiệc khao thưởng các tướng và quân sĩ. Tôn Quyền nói: Này nhờ mưu của Lữ Mông mới bắt được Quan Công và giết đi, lấy được đất Kinh Châu, công ấy rất lớn. Nói rồi rót một chén rượu bưng đến thưởng Lữ Mông. Lữ Mông tiếp lấy chén rượu toan uống, bỗng dưng ném chén rượu xuống đất, nhảy lại thộp ngực Tôn Quyền, mắng lớn: Thằng mặt xanh râu đỏ và bọn chuột kia có biết ta là ai không? Chư tướng thất kinh, vừa muốn bước lại gỡ Tôn Quyền và xô Lữ Mông ra, thì Lữ Mông đã xô Tôn Quyền té nhào xuống đất, rồi nhảy vọt lên ghế của Tôn Quyền ngồi, trợn đôi mắt tròn vo, hét lớn: Hán Thọ Đình hầu Quan Vân Trường là ta đây! Tôn Quyền và các tướng hoảng sợ, quy lại lia lịa, bỗng Lữ Mông té nhào xuống đất, hộc máu chết tươi. Tôn Quyền và các tướng Đông Ngô phải một phen hoảng vía trước sự hiển linh báo thù của Quan Công. Mưu thần của Tôn Quyền nói: Quan Công chết rồi, thế nào Lưu Bị và Khổng Minh cũng kéo đại binh đến đánh Đông Ngô để báo thù. Bây giờ ta phải đem thủ cấp của Vân Trường gửi qua cho Tào Tháo, để cho Lưu Bị nghĩ rằng Tào Tháo chủ mưu trong vụ này. Như vậy, Lưu Bị sẽ căm giận Tào Tháo, giải được mối nguy cho Đông Ngô. Tôn Quyền nghe theo, đóng một cái thùng đựng thủ cấp của Quan Công, rồi sai sứ đem dâng cho Tào Tháo. Tư Mã Ý nói với Tào Tháo: Quan Công cùng Lưu Bị và Trương Phi kết nghĩa anh em với nhau, nay Quan Công đã chết, thế nào Lưu Bị và Trương Phi cũng đem binh báo thù. Đông Ngô lo sợ cái họa ấy, nên đem đầu của Quan Công đến đây gieo họa cho ta. Tào Tháo hỏi: Như thế ta phải làm sao? Đại vương nên hết lòng tử tế, sai quân tạc một hình gỗ trầm hương, đem đầu Quan Công chắp vào, rồi tang liệm, làm lễ an táng theo hàng vương hầu. Lưu Bị hay được ắt cho đại vương là người ơn, còn Đông Ngô chính là kẻ thù. Tào Tháo mừng rỡ làm y theo kế ấy, lại nhìn thủ cấp của Quan Công nói đùa một câu: Quan hầu mạnh giỏi đấy chứ. Bỗng cái đầu của Quan Công trợn mắt tròn vo, tóc râu dựng ngược, Tào Tháo thất kinh té nhào xuống đất, chư tướng đỡ lên. Sứ giả Đông Ngô lại đem chuyện Lữ Mông bị Quan Công bắt hộc máu chết kể lại cho Tào Tháo nghe nữa. Tào Tháo khiếp vía, làm y theo lời Tư Mã Ý, dùng vương lễ an táng Quan Công. Tào Tháo bổn thân quỳ tế, đặt quan giữ mộ và cúng tế 4 mùa. Về phần linh hồn của Quan Công, bất khí chưa tan, linh hồn bay lơ lửng về phía núi Ngọc Tuyền. Trên núi có một ngôi chùa mà đại sư Phổ Tịnh đang tu tại đó. Đêm ấy trăng sáng, vừa mãn canh 3, bỗng nghe trên không có tiếng kêu lớn: Trả đầu cho ta. Phổ Tịnh ngước mặt nhìn lên mây, thấy một người cưỡi ngựa xích thú, cầm cây thanh long đao, bên tả có một tướng mặt trắng khôi ngô, bên hữu có một tướng mặt đen râu quai nón, theo hầu. Phổ Tịnh lấy đuôi chủ gõ vào cửa nói: Vân Trường ở đâu? Hồn Vân Trường lập tức xuống ngựa, sa xuống trước chùa, hỏi: Sư cụ là ai, xin cho biết pháp hiệu. Phổ Tịnh đáp: Lão Tăng là Phổ Tịnh, khi trước nơi chùa Trấn Quốc, quan hầu quên rồi sao? Trước kia tôi nhờ ơn ngài cứu cho, nay tôi đã thác, xin ngài chỉ đường mê muội cho tôi. Này quan hầu bị Lữ Mông làm hại, kêu lên, trả đầu cho ta, thế còn Nhan Lương, Văn Sủ, 6 tướng qua 5 ải, và biết bao nhiêu cái đầu khác nữa, họ đòi vào đâu? Quan Công nghe đại sư Phổ Tịnh nói câu ấy, thì chợt tỉnh ngộ, liền biến mất. Phổ Tịnh biết Quan Công hiện thánh, viết theo truyện Tam Quốc Chí Diễn Nghĩa. Khi Quan Công đã hiện thánh rồi, ngài trừ tà diệt quỷ, cứu độ sanh linh, và từ đó đến nay, ngài không tái kiết, mà dùng quyền hành thiên liêng để lập công,
đạt được Phật vị, gọi là cái thiên cổ Phật. Trong đạo Cao Đài, Hội Thánh lấy ngày 24 tháng 6 âm lịch hàng năm làm ngày đại lễ vía Đức Quan Thánh. Khi đến ngày này, tại Tòa Thánh và các thánh thất địa phương đều thiết lễ đại đàn cúng vía Đức Quan Thánh Đế Quân, có chức sắc thuyết đạo nhắc lại công đức của Ngài. Để bổ túc cho phần tiểu sử trên của Đức Quan Thánh, xin chép ra sau đây bài thuyết đạo của Đức Phạm Hộ Pháp vào thời Tý ngày 24 tháng 6 năm Mậu Tý tại đền Thánh Nhân lễ vía Đức Quan Thánh. Hôm nay là ngày vía Đức Cái Thiên Cổ Phật Quan Thánh Đế Quân, tức là Hớn Thọ Đình Hầu Quan Vân Trường nhà Hớn, đời Tam Quốc, một vị hiện thánh đời Hớn thời Tam Quốc, ngày nay đạt phẩm vị đến tam trấn oai nghiêm trong nền chánh giáo của Đức Chí Tôn. Sự vinh hiển cao trọng đó, ta thấy giá trị vô đối. Với một đấng thiên liêng, mà lập vị mình một cách oai quyền vinh hiển, ta thường thấy rất ít, thản có chăng trong nước Việt Nam ta. Ngài Trần Hưng Đạo gọi là có thể đương đầu với Ngài được mảy may chút ít mà thôi, chớ phần đông, từ thử đến giờ, kể cả các nước Á Đông này hiếm có. Vậy ta nên khảo cứu coi Ngài làm thế nào đạt được thiên vị vinh diệu đặc biệt dường ấy. Hớn Thọ Đình Hầu Quan Vân Trường buổi nọ là một vị tướng của Thục, tức Lưu Bị, ta thấy đại nghĩa của Ngài, trung can nghĩa khí của Ngài, nhất là về bằng hữu chi giao, tình nghĩa đối với bạn hữu của Ngài, dám chắc dầu chúng ta, dân tộc Việt Nam hằng chịu ảnh hưởng văn hóa Nho Tông, chưa có được người nào giống như Ngài vậy. Tâm trung nghĩa, chẳng vì sang, mà theo Tào, chỉ chuộng hứng, nghĩa chẳng vì bạn bụi khổ não trơn chuyên, mà phụ rảy tình nhau, trung và nghĩa ấy hy hữu. Nói đến chí khí của Ngài, bần đạo tưởng luận không hết, Ngài bất sát hạ mã chi nhân. Truyện sách lưu lại rằng Ngài suýt bị Hạ Hầu Đôn giết, vì nó biết cái sở yếu của Ngài, mà lợi dụng. Nếu không có Trương Liêu đến cứu, mỗi khi Ngài trở cây Yển Nguyệt Thanh Long đao định vớt nhà nớ, thì nhà nớ nhảy xuống ngựa, chí khí đó, thế gian hy hữu, hỏi, Ngài lập chí với bộ sạch Xuân Thu, mà thôi, người sau có tặng Ngài đôi liễn. Chí tại Xuân Thu, công tại Hớn. Trung đồng Nhật Nguyệt, nghĩa đồng thiên. Chí hướng lập ở kinh Xuân Thu của Đức Khổng Tử, công lao lập với nhà Hán, lòng trung sáng như vầng mặt trời mặt trăng, cái nghĩa cao như trời. Trọn đời Ngài không lúc nào rời bộ sách này, lúc nào cũng đọc để lấy tinh thần của sách, suy luận làm tinh thần của mình. Kể từ Đào Viên kết tình bằng hữu cùng nhau, từ thuở bần hàn cho đến khi vinh hoa phú quý sang trọng, Ngài vẫn một mực không hề thay đổi tâm đức bao giờ. Tinh thần của người ấy là tinh thần đứng riêng biệt một mình, một cảnh giới, mà thôi, thế gian khó tìm thấy một kiểu vở thứ hai nữa đặng. Tinh thần của Ngài có oai quyền đặc sắc, ta thử tìm coi Ngài làm sao mà đặng như vậy. Dư nôm linh của Ngài là Xích Long Tinh, buổi nọ dân Bắc Hớn Phạm Thiên Điều, bị Ngọc Hư cung phạt, hạn không cho mưa, đặng cho dân ấy phải đói. Dân làng biết mà cầu nguyện nơi Ngài cứu nạn. Ngài cũng thừa biết dân ấy bị Thiên Điều hành pháp, nhưng vì lòng ái tước thương sanh, không nỡ để dân chết đói, nên Ngài làm mưa, Ngọc Hư cung bắt tội, sai ngũ lôi tru diệt. Ngài chạy trốn vào một cái chùa, nhờ ông thầy chùa lấy chuông úp lại. Vị sư căn dặn bổn đạo trong chùa đừng ai dở chuông cho đến ngày nào Ngài hết nạn. Chư đạo trong chùa tộc mạch dở chuông ra xem coi vật gì, thành thử Ngài phải chịu đầu kiếp, kiếp ấy là hạng võ, thì ai cũng biết. Nếu ta quan sát trong trọng tương vấn Hớn, thì rõ tiền căn hạng võ, hậu kiếp quan công. Bởi Hớn bái công, khi lập quốc rồi, nghe lời Lã Hậu, diệt công thần, giết Hàn Tín, án ấy nằm dưới phong đô mấy đời, mà không ai xử đặng. Buổi ấy có thầy Trọng Tương là học trò khó, nhà nghèo, nhưng rất hiếu hạnh, cha chết, Trọng Tương cất nhà mồ thờ cha mà ở. Ta oanh hay buồn than thân trách phận, biết mình hữu tài, mà vô dụng, nên viết một bài thi có ý than rằng, thiên địa hữu tư, thần minh bất công, trời đất có lòng riêng, thần minh không công bình, dụng ý trích điểm cái án nhà Hớn, mà dưới phong đô xử chưa có nổi. Vì vậy mà mắc tội phạm thượng, bị bắt hồn dẫn đến phong đô, đem cho thập điện Diêm Vương vấn tội.
Trọng Tương bình tĩnh trả lời rằng, nếu cho tôi ngồi làm thập điện Diêm Vương, tôi sẽ xử án ấy cho mà coi. Thập điện Diêm Vương bằng lòng. Ngài xử, Tiền Căn báo hậu kiếp. Như Bành Việt, cho đi đầu thai làm Lưu Bị. Anh Bố làm Ngô Tôn Quyền. Hàn Tín làm Tào Tháo. Hàn Sư làm Nhan Lương, Hàn Bá làm Văn Xũ. Hàn Võ làm Quan Công. Ta thấy 6 tướng của Hàn Võ đem lòng phản bội, đầu nhà Hớn, rượt Hàn Võ đến bến Ô Giang, phải cắt đầu trao cho đình trưởng. Chú của Hàn Võ là Hàn Bá, trở lại phản cháu, đã đầu lụy Hớn bái công, còn trở lại phạt Sở. Tiền căn hậu kiếp vay trả, quả báo y nhiên. Có một điều lạ là với Lữ Mông, oan nghiệt có khác. Tiền kiếp của Lữ Mông là ông thợ rèn, Quan Vân Trường đến mướn rèn Thanh Long đao với một kiểu đặc biệt. Khi rèn xong, ngài cầm ra sân thử đao, chẳng ngờ vô tình làm chết oan ông thợ rèn. Ông thợ rèn sau đầu kiếp làm Lữ Mông, cho nên buổi ngài xuất thần quy vị, là trả cái ngày làm chết ông thợ rèn là Lữ Mông đầu kiếp, trả báo giết lại ngài. Khi chân linh của ngài xuất ngoại, Châu Thương và Quan Bình Cung tự tử chết theo, ba người ấy bay giữa không trung, đi ngang ngôi chùa, kêu ông thầy chùa là Phổ Tịnh, đòi ông nọ trả đầu. Ông bèn lấy cái quạt gõ trên cửa, tụng 3 biến vãng sanh, ngài hạ xuống tiếp đòi đầu nữa. Ông nọ nói rằng, Nhan Lương, Văn Xũ kia mới đòi đầu với ai, ấy là tiền căn báo hậu kiếp thôi chớ. Đức Quan Thánh tỉnh ngộ, xin ông Phổ Tịnh cho ngài ở đó đặng tu, chân linh ngài ở nơi chùa đó mà hiện thánh. Khi hiện thánh rồi, ngài trừ tà diệt quỷ, cứu độ sanh linh, và từ đó đến bây giờ, ngài không tái kiếp lần nào nữa, ghi dụng cái quyền hành thiên liêng hành đạo mà thôi. Với quyền thiên liêng ấy mà ngài lập được Phật vị là cái thiên cổ Phật, nhờ vạn linh tôn trọng ngài lên. Bần đạo dám quả quyết ngài không phải là thiên phong, mà chính là người của vạn linh bầu cử. Cho nên Đức Chí Tôn mở đạo là cơ quan hiệp nhất vạn linh, để đấng ấy là tam trấn oai nghiêm đặng làm quan trạng sư cho vạn linh đạt kiếp. Đức Quan Thánh Đế Quân không thường giáng cơ dạy đạo như Đức Lý Đại Tiên, thỉnh thoảng ngài mới giáng cho một bài. Sau đây, chúng tôi xin chép lại bài giáng cơ của ngài tại Minh Thiện Đàn, làng Phú Mỹ, tỉnh Mỹ Tho, ngày 19 tháng 6 năm Tân Mùi với 4 câu thi đầu, khoáng thủ la, cái thiên cổ Phật. Cai thế, công danh, thế quý oai. Thiên tào, kim phụng, lệnh cao đài. Cổ kim, độ chúng, lao hà nại. Phật thánh, đạo tông, tạo thế lai. Ta chào giáo hữu, cùng chư nhu, biết lão không? Quan thánh đại đế, nay chư nhu cầu chi? Bạch. Việc ấy chẳng cần nói. Chư nhu, nhẹ tánh, lắm âu lo. Lo vậy, càng xa, thánh ý trò. Trò cứ, một lòng, vâng thử lệnh. Lệnh trên, nào để, dễ gì cho. Vậy chư nhu tuân mạng nghe, giáo hữu khá nghe, vì bởi tiên tri của Lý Đại Tiên dạy trước rằng, phải coi chừng quỷ vương chen lấn, mà thử thách chư chức sắc thiên ân, cùng cả đạo lượng phái. Ta nói vậy khá kiếm hiểu, chớ chẳng khá, trọn phận. Thi. Khôn vì, việc đạo, ở nơi nào? Nhưng cũng, tại lòng, chẳng phải cao. Sung sướng, càng quen, càng giả dối. Gây nên, oan nghiệt, tội dường bao. Nay lão cũng vì cơ chuyển phục, cũng cần, nên còn chưa tỏ cho cùng thánh ý đặng. Vậy lão xin chư nhu cũng ráng lo cùng lão, mà chấn hưng minh thiện chuyển phục các nơi nghe. Lão mong cho chư nhu trọn lời phú thác. Lão mừng chư nhu, lão thăng,